Kịch ngắn sẽ không, chúc quý vị có những phút giây thư giãn. Quan nhân, lại đây. Ghét quá đi. Xuyên không 5 năm rồi, không chỉ có lão cha giàu và quyền lực, tổ tiên còn là 3 đời làm quan. Cái ngày tháng ăn chơi chắc táng này thật là... Gia Gia, cháu gọi cho ông đây. Gia Gia, cháu gọi cho ông. Ôi, lão phàn à, bên đó thế nào rồi? Tổ Dương à, cái cung tên này của cậu quả thật là uy lực vô cùng. Áo giáp của Bắc Tề trước cây cung này cũng như làm bằng rơm dạ. Hiền chất Tô Dương đúng là thiên tài, có thể chế tạo ra thần khí như thế này. Cái đó cũng chẳng là gì, ta còn có bảo bối lợi hại hơn. Bảo bối này mà xuất hiện, chỉ cần một phát, trong vòng 10 dặm chẳng còn sinh vật nào. Hiền chất yên tâm, đợi ta khải hoàn hồi chiều, ta không chỉ mang đến cho cậu nhiều bạc hơn, còn nhất định sẽ tâu với hoàng thượng, phong hầu cho cậu. Chỉ cần câu nói này của ông, miễn phí cho ông một phát. Cần thì gọi ta nhé. Tốt lắm, tốt lắm. Nếu đã vậy, cháu cứ vui vẻ đi. Ta tuyệt đối không để bọn giặc Bắc Tề làm phiền cuộc vui của cháu. Trong lịch sử những triều đại phong kiến này, vận mệnh đều không dài, hoặc là thừa tướng chuyên quyền, kết bè kết cánh, hoặc là hoạn quan loạn chính. Nhưng nếu đại lương thật sự diệt vong, cuộc sống ăn chơi của ta sẽ không còn nữa. Vậy nên cứ ổn định trước đã, hưởng lạc vài trăm năm rồi tính. Con trai vất vả rồi. Con trai chơi có mệt không? Tạm được. Cha bàn với con việc này. Hiện tại chiến sự tiền tuyến căng thẳng, cả nước đều đang chuẩn bị cho đại chiến. Cha là hộ bộ thượng thư, còn phải tiết chế lại. Ta nghe tổng quản cấm quân trong cung nói, bệ hạ mấy ngày nay không ở trong cung, có thể đã xuất cung rồi. Bà ấy ra thì cứ ra. Sao vậy? Bà ấy cũng muốn đến chỗ chúng ta. Tiêu Sải à, bệ hạ xuất cung không mang theo thị vệ, chắc chắn sẽ không xuất thành. Hơn nữa người trong cung phần lớn đều không có tin tức, chứng tỏ bệ hạ đang vi hành. Chúng ta vẫn nên cẩn thận thì hơn. Cha cứ yên tâm, cái mũ ông sa của cha không mất được đâu. Trận chiến này tuy còn không ra tiền tuyến, nhưng con cũng đã góp không ít sức. Đợi tin chiến thắng tiền tuyến truyền về, cha còn được nhờ con mà thăng quan tiến chức nữa. Không bị sốt mà. Sao lại nói nhảm thế? Lão gia, hỏng chuyện rồi lão gia. Chuyện gì vậy? Chuẩn bị vận chuyển cho tiền tuyến. Quân nhu của quân Trấn Bắc biến mất rồi. Cái gì? Mất rồi? Đây chính là tội Chu Di cửu tộc. Cha ơi, mau đi tìm quân nhu đó. Hoàng tỷ, chuyến vi hành này chúng ta định đi đâu chơi vậy? Lương công tử, Tiểu Thanh, chúng ta ra ngoài lần này không phải để chơi. Mấy năm nay, thừa tướng Lý Thừa nắm quyền ngày càng lớn mạnh, quan lại các nơi đều nghe theo Lý Thừa tướng, khiến cho lục bộ dưới sự lãnh đạo của Lý Thừa tướng vô năng, tham nhũng tràn lan. Chuyến vi hành này chính là để giết gà thành khỉ. Đây là Lầu Xanh, Tô gia bộ hộ. Nghe nói trong lục bộ vấn đề nghiêm trọng nhất, con trai của ông ta lại càng ăn chơi phẻ phớn, thậm chí tham ông quân lương. Hôm nay ta phải xem thử Tô gia có thật sự to gan như vậy không. Nếu quả thật có chuyện này, ta sẽ Chu Di cửu tộc. Đi, chúng ta vào xem. Cho ngươi. Hoan nghênh Quảng Lâm. Tỷ tỷ, mau lại xem. Quý khách đi ngang qua lai mán của chúng ta mới ra mắt. Vớ lưới không phải 919, không phải 918, chỉ 9,8 lượng là mang được đôi vớ lưới này về nhà. Con được hưởng 7 ngày đôi trả. Ưu đãi hôm nay chúng ta đã chuẩn bị 200.000 đôi. Ôi, cháy hàng rồi. Cảm ơn sự ủng hộ của mọi người. Những người chưa mua được, đừng nản lòng. Livestream của chúng ta còn mẫu khác, tha hồ lựa chọn. Ngày mai vẫn giờ này, địa điểm này. Nhớ cái mặt to này của ta sẽ tung ra cho mọi người 100.000 đôi nữa. Nói là làm. Nào, phát quả nào.
Đại gia, là lần đầu tới đây phải không? Đại gia có thể chưa biết, cái sân ngoài này là khu vực livestream và tự truyền thông, còn sân trong là nhà tắm, suối nước nóng và bể bơi. Tầng 2 là nhà hàng buffet. Tầng 3 là phòng đọc sách và tiếp khách, đặc biệt dành cho những người có học thức như đại gia. Tầng 4 là Keisuki. Tầng 5 thì 328, 528, mức giá 888. Đại gia trả tiền rồi, tự lên sẽ hiểu. Hai vị công tử là muốn massage hay tắm, hoặc hát hò, nghe nhạc? Tắm, massage, hát. Nghe có vẻ thú vị đấy. Có gì đâu, đây chỉ là một trong số các ngành nghề mà sếp của chúng ta, Tô Dương, đang kinh doanh. Vậy sếp của ngươi chắc là người phi thường lắm, có thể tập hợp nhiều thứ thú vị lại với nhau. Xem ra tin đồn là giả. Tài kinh doanh của Tô Dương chưa từng nghe thấy. Thật sự không cần thiết phải mạo hiểm bị chém đầu để tham nhũng. Chúng ta đi thôi. Cha à, quân lương của quân Trấn Bắc không mất, còn tham nhũng. Là hộ bộ thượng thư, lại dung túng cho con trai tham nhũng. Quân lương bảo vệ đất nước, đáng chết. Cái gì? Số quân lương này thật sự là con lấy. Xong đời rồi. Xong đời rồi. Cha ơi, một khoản quân lương lớn như vậy khác ngoài con. Con lấy bao nhiêu rồi? Còn lại bao nhiêu? Con nghĩ con đã. Cha, tìm cách gom góp cho cha, bù lại là được mà. Ngồi xuống đã. 1.000 vạn lượng quân lương đó mà, còn không lấy thì cũng như muối bỏ bể. Không sao đâu. 1.000 vạn lượng. Con lột cả quần của cha, bán rồi cũng không trả hết được. Không được rồi, ta phải nghĩ cách gom cho con. Ta phải nghĩ cách gom cho con. Cha ơi, ấy, sao lại? Đi nhanh lên, đi theo lão gia, nhất định đừng để ông ấy ngã. Tuổi đã cao rồi, cũng không biết đi đứng cẩn thận. Nói với lão gia một tiếng, cho dù nữ đế thật sự đến nhà chúng ta cũng không cần sợ. Ta còn phải cảm ơn chúng ta đấy. Ngươi thật to gan. Ngươi thật to gan. Đi. Vị công tử này thật tuấn tú. Nếu tỷ tỷ nói ra ngoài chơi thì đừng nhắc đến chuyện không vui. Đúng. Công tử muốn chơi gì? Chúng ta biết khá nhiều đấy. Cút đi. Không sao, khách hàng là thượng đế. Bảo bối, xuống trước đi nhé. Hai vị là? Ta là Hoàng thương. Ta thấy đồ các người bán thứ kỳ lạ nên muốn đến xem. À, Hoàng thương à, huynh đệ cả mà phải không? Muốn ăn gì uống gì, chơi gì cứ nói. Hôm nay tất cả chi phí do ta, Tô công tử, thanh toán. Hỗn xược. Người muốn hối lộ chúng ta sao? Nể mặt các người là Hoàng thương, ta mới tốt bụng mời các người. Đừng có tự ý nâng giá trị. Hối lộ thì hối lộ, tham nhũng thì tham nhũng. Cần gì nói này nói nọ. Hoàng thương không cần kiếm tiền sao? Đừng trách bổn công tử không cho ngươi cơ hội. Đúng. Chúng ta chính là đến kiếm tiền. Xem tiếp đi. Phải tìm được chứng cứ mới có thể nhét võng tóm hết. Vẫn là người am hiểu, rất có tầm nhìn. Các người có muốn gia nhập không? Phí gia nhập 1 triệu. Phí trang trí 300.000. Cuối năm chia lãi 37. Lợi nhuận ta 7, các người 3. Người muốn lôi kéo chúng ta vào nhóm. Ta thấy người thật là không coi vương pháp ra gì. Chuyện gia nhập, các người cứ suy nghĩ. Tiệm của ta chỉ cần mở ra 1 năm hoàn vốn, 3 năm có thể mở chi nhánh. Đại lương hiện tại đang lúc nguy nan. Người không nghĩ đến việc báo quốc, ngược lại chìm đắm tiểu sắc. Lúc này các tướng lĩnh đang giữ Bắc Thành ngoan cường kháng cự. Phía Nam cũng còn 30 vạn đại quân, chúng tướng sĩ xông pha. Mà ngươi đừng có vu oan giá họa cho ta. Ta cũng là vì quốc gia. Vắt óc suy nghĩ nát cả óc. Ngươi vắt óc suy nghĩ. 3 lời 2 chữ, khó mà nói rõ với ngươi. Ngươi đâu? Hai vị xin xem. Đại lương gần đây chiến sự liên miên nhưng đều thua trận. Theo ta thấy, bổ sung quân số, cung cấp lương thảo
đều không phải vấn đề quan trọng nhất. Lễ bộ, mục nát. Hình bộ, pháp luật không rõ ràng. Lại bộ, lạm dụng chức quyền. Trừ binh bộ và hộ bộ, ba bộ này mới là trọng yếu nhất. Nhưng chung quy lại, vẫn là nữ đế của chúng ta. Nàng không hiểu chiến lược, Đặc biệt là công bộ. Tư tưởng cổ hủ, bảo thủ. vũ khí chỉ cập nhật chứ không thay thế. Mà nữ đế của chúng ta còn không nghĩ đến nguồn Lại gốc, cứ muốn đem toàn bộ quân phí lãng phí vào cung cấp lương thảo. Cứ như vậy, chỉ có thể khiến người ta dần chết mòn ở ngoài thôi. Vì vậy, ta, để giải quyết vấn đề từ gốc rễ, Đã thành lập xưởng binh khí này, cập nhật và thay thế toàn bộ vũ khí. Hết lòng. Cập nhật. Dốc sức. Nỗ lực. Để toàn bộ tướng sĩ đại lương toàn thắng trở về. Vậy nên hai vị có muốn đầu tư không? Không quá 1 năm, Đảm bảo hai vị kiếm bộn tiền. Tài sản còn nhiều hơn quốc khố. Ngươi thật không sợ để bệ hạ vi hành biết được sao? không sợ. Thanh lâu của ta Đã được đào tạo toàn diện, không góc chết. Chỉ cần có người ăn mặc chỉnh tề, đi ngang qua, lễ tân sẽ lập tức thay đổi. Âm nhạc trong thanh lâu, người dẫn chương trình chuyển sang, tường thuật chiến sự tiền tuyến, vũ nữ chuyển sang, biểu diễn kịch truyền động lực. Người đến đây không bị lòng yêu nước, cảm động rơi vài giọt nước mắt thì căn bản không ra được. tránh ra. Tổ Dương, Ngươi ra đây cho ta. vớ của chúng ta là hàng limited đấy. Tránh ra. Tổ Dương, Ngươi ra đây cho ta. trận chiến phía Bắc lần này, Nước ta đánh rất đẹp, đặc biệt là trận đó, không ngờ. hắn thật sự đề phòng. Tỷ, bầu không khí thanh lâu thay đổi hoàn toàn rồi. Nhi tử, Ta muốn xem hôm nay hắn còn bao nhiêu trò nữa. Đi. Nhi tử, hỏng rồi, Lâm thượng thư đến rồi. Chẳng lẽ là vì chuyện đó sao? Ái chà, thông gia đến rồi. Nhi tử, còn không mau bái kiến. Tô đại nhân đừng gọi bừa. Ai là thông gia với ngươi? Người tham nhũng quân lương. Đây là trọng tội chu di cửu tộc. Hôm nay ta đến là Thanh Nguyệt Nhi từ hôn. Ngươi đừng nói bậy. Tô gia ta giống như là gia tộc tham nhũng sao? Chuyện này nhất định có hiểu lầm, nhất định là hiểu lầm. Tô Thịnh, hôm nay ta đã nhận được chiến báo tiền tuyến, Quân lương của hộ bộ, căn bản là không đến tay binh sĩ tiền tuyến. Sự thật rõ ràng. Ngươi còn chối cãi gì nữa? Hèn gì cái tên phế vật con trai ngươi ăn chơi trác táng. thì ra là Tô đại nhân. Dạy dỗ tốt lắm. Tham nhũng quân lương là tội chém đầu diệt tộc. Ta Tô Thịnh dù có ngốc cũng không thể làm ra chuyện này. Trong này nhất định có hiểu lầm. Ta nhất định sẽ điều tra. Rõ ràng, Đến lúc đó sẽ cho huynh đệ một lời giải thích. quân lương là do các ngươi, Vận chuyển đến tiền tuyến, không phải các ngươi tham. thì còn ai nữa? Cha ta đã tấu lên thừa tướng, đòi lại công đạo cho binh sĩ trấn Nam quân. Ngươi nói phương Nam thua trận, lão tử tham nhũng là Quân lương của trấn Bắc quân, liên quan gì đến Tô gia ta? Ôi con trai, chuyện này không thể thừa nhận. Cha, người hiểu con mà. Hay cho Tô Dương tham nhũng quân lương vẫn còn lý sự như vậy, xem ta không tâu với bệ hạ, tham ngươi một bản, để nhà họ Tô ngươi gánh chịu hậu quả. Lâm đại nhân, cha, không sao, số quân lương này là trấn Bắc tướng quân Phản Trọng đặc biệt đưa cho ta. Còn Phan tướng quân đưa cho ngươi. Sao ngươi không nói là bệ hạ ban cho ngươi. để ngươi đi thanh lâu chơi chứ? Ngươi tin hay không thì tùy. Dù sao tiền ta đã tiêu hết rồi. Ngươi làm được gì ta nào? Ngươi thật là vô phương cứu chữa. Giờ phút này, Bao nhiêu tướng sĩ ngoài tiền tuyến đang xông pha trận mạc, hy sinh vì nước. Còn ngươi thì sao? Cả ngày chìm đắm trong tiểu sát, phung phí vô độ, cũng coi như xong. bây giờ còn dám tham nhũng quân lương Ngươi đây là xem thường tính mạng của tướng sĩ nơi tiền tuyến. xem thường sự tồn vong của quốc gia. Nguyệt Nhi à, Tô Dương bình thường Không phải hồ đồ như vậy. chuyện này nhất định có nguyên nhân. Tô đại nhân không cần giải thích nữa. Ta sẽ không gả cho hắn. Ta muốn gả Gà cũng phải gà cho người như Phan tướng quân vậy, có thể uy hiếp ngoại xâm, là chuột cụ của quốc gia, chứ không phải loại người như hắn. Dựa vào sự che chở của tổ tiên, cả ngày ăn chơi trác táng. Phan tướng quân có được ngày hôm nay còn phải cảm ơn ta nữa đấy. Việc ta làm Vất vả hơn hắn nhiều đấy. câm miệng. Phan tướng quân là bậc anh hùng Mà nào ngươi dám giễu cợt,
Ngươi ngoài việc ăn chơi trác táng cả ngày, Còn biết làm gì nữa? tham lam đi cứ tham lam đi. Đợi đến khi tin bại trận từ tiền tuyến đến, chính là lúc nhà họ Tô các ngươi Bị tịch biên tài sản và chu di tam tộc. sợ là hơi khó đấy. Trận này không thể thua. Ngay hôm nay, tin thắng trận chắc chắn sẽ đến. Hôm nay nhất định thắng. Thật nực cười. Hôm nay nhất định thắng. Chẳng lẽ chỉ dựa vào ngươi, một kẻ chỉ biết ăn chơi trác táng, là có thể đánh thắng Bắc Tề sao? Ta muốn xem thử. Hắn Tô Dương Rốt cuộc có bản lĩnh gì mà dám nói ra những lời như vậy? Người nói đúng. Chính là dựa vào ta. Ta đã cho phản tướng quân Chế tạo 2 vạn cây cung tên cầm và sắt. toàn quân mũ giáp cấp 3. Muốn thua cũng khó. Câm miệng. 2 vạn quân trấn Bắc, làm sao có thể chống lại Bắc Tề? 15 vạn đại quân. Hơn nữa lúc ta đến, vừa mới biết được một tin, 2 vạn quân trấn Bắc đã bị Bắc Tề 15 vạn đại quân bao vây. thất bại đã định. Hơn nữa phái đoàn Bắc Tề Đã vào Đại Lương ta. chuẩn bị đàm phán điều kiện với Hoàng thượng. Cái gì? Tiểu Thanh, chúng ta về trước đi. Truyền Tô Dương cùng vào triều, đều là do tên phế vật ngươi Gây ra. Nếu không phải ngươi tham nhũng quân lương, Quân trấn Bắc cũng sẽ không. thiếu binh thiếu tướng, rơi vào vòng vây, bị bao vây. Việc tốt việc tốt. Điều này chứng tỏ Bắc Tề cuối cùng cũng chịu chủ động tấn công. không làm rùa rụt cổ nữa rồi. Ngươi biết ngươi đang nói gì không? 2 vạn tướng sĩ quân trấn Bắc rơi vào vòng vây, Sắp bị tiêu diệt hoàn toàn. ngươi vậy mà còn cười được. Đây chính là 2 vạn. Sinh mạng người đó, Ngươi chẳng có chút nào cảm thấy áy náy sao? Nếu Là nói đối với 15 vạn quân Bắc Tề, vẫn là có một chút áy náy. 15 vạn người đó, ước chừng ngay cả cơ hội phản kháng cũng không có đã toi mạng rồi. thảm quá. Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Ta thấy ngươi của thực là điên rồi. Tổ Thịnh, ta thấy tên con trai vô dụng này của ngươi Không phải hỗn, mà là ngốc. Mau tìm một lang trung đi khám não đi. À đúng rồi, sắp tới não cũng phải dọn nhà rồi, cũng không cần thiết phải làm vậy nữa. Lâm đại nhân hình như rất vui vẻ khi thấy tiền tuyến thua trận. Tô gia ta bị tịch biên tài sản và diệt tộc à? Đồ hỗn láo, đừng có đổ oan cho lão phu. Ta thân là binh bộ thượng thư, Lo lắng cho Đại Lương. tự nhiên không muốn. Thấy tiền tuyến thua trận, Nếu đã vậy, không bằng chúng ta đánh cược một phen. nếu hôm nay tin thắng trận được đưa đến, Làm phiền ngài Lâm đại nhân hạ mình. đến đây, xin lỗi ta và lão già này. Nếu không được thì sao? Nếu tin thắng trận chưa tới, ta, Tô Mỗ sẽ tự vấn tạ tội. Nói suông thì ai mà chẳng nói được. Đừng nói tướng phản không thua, Cho dù có thua thì sao? không có bằng chứng. Ngươi còn dám chạy đi mách lèo? Để nữ để chém đầu ta. Được, nếu ngươi nói đúng, đừng nói xin lỗi. Cho dù để lão phu quỳ xuống, Dập đầu cũng được. truyền thượng thư bộ binh, Lâm Tử Hư, thượng thư bộ hộ Tô Thịnh cùng Tô Dương vào triều. Ta bái kiến bệ hạ. Nữ đế này trông sao mà quen thế? Cám ái khanh bình thân. Tạ bệ hạ. Bệ hạ, đại nhân đột bạt, không quản đường xá xa xôi, là cố ý đến cho Đại Lương ta một cơ hội đàm phán. đình chiến. Đặc biệt đến để đình chiến. Vậy thì tại sao Bắc Tề lại đưa 15 vạn đến quân. biên giới của ta? Hoàng đế Bắc Tề ta có lòng nhân từ, không thích chiến tranh. Dân chúng hai nước lưu vong liên miên, thực sự không dễ dàng. Vì vậy chúng ta quyết định Rút quân về, Đại Lương đóng Bắc Thành. Rút quân về đóng Bắc Thành. Bắc Thành là đất Đại Lương. Người muốn chấm nhường Bắc Thành cho Bắc Tề các người sao? Không không không. Bắc Thành là một trong 17 thành Bắc Ninh. ý chúng ta là Toàn bộ Bắc Ninh đều phải là nơi đóng quân của chúng ta. Thật vô lý. Chẳng lẽ Đại Lương ta không còn ai sao? Các người có người không? Lão già phản trọng. Nếu đổi lại là 30 năm trước, Bắc Tề, chúng ta có lẽ còn phải kiêng rẻ đôi chút. nhưng bây giờ Ngươi chỉ có một nén nhang, để cân nhắc. hoặc là nhường 19 thành Bắc Ninh, hoặc là Chúng ta giết phản trọng. đánh vào Đại Lương. Ngươi, xin bệ hạ nghĩ lại. Bệ hạ, hay là ra quyết định sớm đi. Hoàng tỷ không thể đáp ứng yêu cầu của chúng. Chúng qua đáng quá rồi. Chiến.
hy vọng mong manh, thoái, cả nước sẽ làm nô lệ, mãi mãi mang tiếng nhơ. Nhưng xin bệ hạ nghĩ lại, Phan tướng quân đúng là đang bị vây chặt. Nếu hôm nay không thể thương lượng, sợ rằng sẽ không còn cơ hội nữa. Nhượng thành trì không được, ngày mai cắt một chút, Đại Lương sẽ sớm rời cuộc chơi. Nói nữa không phải là đánh không lại. Lãnh thổ Đại Lương không nhường một bước. Ngươi là ai? Ta là quân đội Bắc Tề 15 vạn xuất binh đánh xuống phía Nam, còn Đại Lương của ngươi chỉ 2 có vạn người. Lấy gì mà thắng? Chỉ dựa vào cái miệng này sao? Đã thấy khoa học kỹ thuật chưa? Biết cái gì là Nghệ thuật nổ tung không? đừng nói 15 vạn. Cho dù là 100 vạn, 200 vạn, Trước mặt xưởng vũ khí của ta, cũng chỉ là không chịu nổi một đòn. Còn ta là ai sao? Tiểu gia ta không đổi tên, không đổi họ. họ Tô, tên đết đi. Tô đết đi. Tốt, Ta nhớ rồi. Hoàng đế Đại Lương Ta bây giờ không chỉ muốn cả Bắc Ninh, ta còn muốn cả nhà Tô đết đi này làm tù binh của ta, đưa theo bên mình ngày đêm tra tấn. Tô, Daddy? ngươi nói là Tô Dương à? Cái gì? Ngươi nói hắn ta tên là Tô Dương? Tiểu tử, ngươi dám lừa ta? Có thì sao? Nói cho ngươi biết, đết đi chính là Người cha là thân thiết. con trai ngoan. Ngươi, ta muốn ngươi chết. Hoàng đế Đại Lương, ta yêu cầu ngươi ngay lập tức chu di cửu tộc hắn, Nếu không thì binh lính sẽ kéo đến thành. tuyệt đối không đàm phán. Ngươi đang đe dọa trẫm sao? Ta là sứ giả Bắc Tề. Người Đại Lương lần lượt nhục mạ ta, chính là làm nhục Bắc Tề. Đại Lương Không chỉ chu di cửu tộc hắn, các người đều phải bồi thường cho Bắc Tề. Xin lỗi, cúi đầu xưng thần. Được lắm. Tô đại nhân thở dài than thở. Hối hận thì đã muộn rồi. Không phải vậy. Nuôi một đứa con trai vô dụng. sớm nên biết có một ngày sẽ chôn cùng hắn. Chỉ là lần này Tô Dương bán rẻ tổ quốc, sợ là cả nhà họ Tô đều sẽ bị hắn liên lụy, diệt cả nhà. Lâm đại nhân, hiện tại trên báo chưa đến, người đã nhân cơ hội dẫm đạp nhà họ Tô chúng ta 3 đời làm quan. Khi theo tiên hoàng đánh thiên hạ, Ngươi vẫn chỉ là một tên vô danh tiểu tốt. Ngươi, nếu năm đó không phải ngươi cầu cứu nhà chúng ta, mới định hôn với con trai ta. Tô Sướng, tổ tiên ngươi hiển hách, nhưng bây giờ đều bị đứa con trai này phá ra bại sản hết rồi. Ngươi cho rằng con trai ngươi não đầu óc, cực đặt ra có thể thành hiện thực? Theo những gì ta biết, mỗi tháng Tô Dương tiêu xài hàng chục vạn lượng bạc. Kẻ tham lam, con trai hoang đảng, gia đình Tô nhà các người đã sớm phải diệt vong. Lão già vô lại. Ngươi nói bậy bạ gì đấy? Ta nói Phản lão có thể thắng, ông ấy nhất định sẽ thắng. Các người không tin à? Ta sẽ liên lạc với Phản lão tướng quân để các người xem. Công nghệ là gì? Phản tướng quân, kẻ thù quá nhiều, tiếp tục như vậy chúng ta mệt đến chết. Không biết thằng nhóc Tô Dương vật quý trong miệng khi nào đến được. Phản tướng quân, ngài nhìn xem. Tấn công cùng ta. Cái này có lẽ Phản lão tướng quân bận rộn. Phàn tướng quân ở xa thành Bắc, ngay cả ngựa nhanh 800 dặm gấp cũng cần một ngày. Ngươi dùng viên gạch muốn liên lạc với Phản tướng quân, Rõ ràng là muốn trêu đùa chúng ta. Tô Dương, người có biết tội không? Bệ hạ, thứ này gọi là điện thoại. Truyền tin ngàn dặm Chỉ là chức năng cơ bản nhất. để ta giúp người trình diễn. Được rồi Tô Dương, Ngươi đừng làm mất mặt Đại Lương nữa. 2 vạn quân trấn thủ biên giới phía Bắc của Phản tướng Đã bị quân Bắc Tề bao vây bởi 15 vạn quân, đang chiến đấu đẫm máu. Nhưng mà vật tư không đủ, không thể đột vây. Tất cả đều do ngươi mà ra. Ta làm mất mặt,
Ngươi có biết tại sao ta tham không? Bởi vì các ngươi chưa bao giờ Chi tiêu tiền lương đúng chỗ. Các ngươi cứ tiêu tiền như vậy, đại lương ắt bại. các ngươi lưu lạc khắp nơi, Ta không quan tâm, nhưng những ngày tháng xa hoa của ta vẫn chưa đủ. Tóm lại, ta phải tham. Lần sau có cơ Ta hội, vẫn tham. càng tham thì đại lương càng tốt. Ngông cuồng quá. Luật pháp đại lương của ta ở đâu? Các ngươi coi chúng ta là gì? Còn dám nói trước mặt. Vẫn chưa tham đủ. Con trai à? Còn muốn hại chết cha sao? Mau xin lỗi bệ hạ đi. Bệ hạ, chúng ta xin lỗi. Bệ hạ, tiền là ta lấy, nhưng nếu bệ hạ là minh quân thì không nên trừng phạt ta, mà nên cảm ơn ta. Ngươi tham nhũng tiền quân, còn kiêu ngạo như vậy. Đã nhận tội rồi, còn không quỳ xuống chịu chết. Ta chỉ thừa nhận ta tham nhũng quân lương, chứ không nhận tội. Bệ hạ, Đánh thắng trận, còn nhận tội thì có lý lẽ gì? Một lũ hề nhảy nhót, còn gì phải tranh? Chiến thắng nhất định thuộc về Bắc Tề chúng ta. 15 vạn đánh 2 vạn. Ta không nghĩ ra cách nào để thua. Các người không biết cách thua, ta sẽ cho các người thấy rõ. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Hoàng tỷ, người xem đây là cung gì? trông có vẻ lợi hại. Cái này, người chắc chứ? Mặt sau. Không phải chỉ là một cái cung thôi sao? May mà lão Phan Vừa mới cầm điện thoại, mê mẩn chế độ quay phim, đã gửi cho ta không ít. video chiến trường. Bây giờ rốt cuộc cũng có thể dùng được rồi. Nhìn cho kỹ nhé. Hoàng tỷ, người xem đây là cái gì? Thật sự có thể Người khiến cách xa ngàn dặm hiện ra trước mắt, ta cũng không biết, nhưng Tô Dương này lần nào cũng thật sự làm người ta bất ngờ. gấu cúc MBC, áo chống đạn chèn tấm, có thể chống lại vũ khí 7,62mm, Bắn thẳng 10 mét. còn kèm theo váy nữa. Nói cách khác, Cây cùng rách nát của nước Tề các ngươi, không bắn thủng được. mũ giáp, đầu vô địch, không cần giải thích. Cho dù ngươi dùng đao chém dịu chặt cũng vô dụng. Cung hỗn hợp mạnh mẽ, có thể bắn xuyên đất. Tất cả sinh vật carbon. Vì vậy, nước Tề chắc chắn sẽ bại. Người muốn nói, Phan tướng quân, hôm nay sẽ đại thắng trở về, nói rằng xưởng vũ khí của người Có thể nghiền nát Bắc Tề. đúng thế, bằng chứng đâu? Chỉ dựa vào cái miệng lưỡi của ngươi, ta có bằng chứng. Lão Phan, Mau nghe điện thoại đi. thằng nhóc này nói bừa, ngông cuồng quá mức, không có logic. Hoàng đế Đại Lương, nếu ngươi không xử tử hắn, Cả nước đầu hàng. đừng trách ta. Bắc Tề sẽ cưỡi ngựa vào cung. Hoàng tỷ, ta thấy những gì Tô Dương nói là thật. Bản thân hắn là một kỳ nhân, Tô Dương không coi vô ra miệt gì, thị quần thần. làm nhục sứ giả. Xin bệ hạ trừng phạt đích đáng để sửa tình hữu nghị giữa hai nước. Xin bệ hạ giáng tội kẻ ngông cuồng này. Thiên đao vạn trảm, lăng trì xử tử. Thiên đao vạn trảm, thiên đao vạn trảm, lăng trì. Các vị, nhớ đến công lao 3 đời nhà họ Tô chúng ta. Ta cầu xin các vị hãy tha cho con trai ta Tô Dương. Ta cầu xin mọi người. Cha ơi, cha đứng dậy đi. Ta lại các vị. Xin bệ hạ hạ chỉ. Xin bệ hạ hạ chỉ. Lũ hèn nhát các ngươi, bây giờ quân Bắc Tề ước chừng đã bị Phản lão tướng quân Giết sạch rồi. các ngươi còn ở đây định hót. Lũ hề. Ngươi đang sỉ nhục Bắc Tề. Hôm nay ta lấy mạng ngươi. Ngông cuồng. Bệ hạ, Tô Dương tham nhũng quần phí, Đáng giết. hôm nay nếu có thể dập tắt Sự tức giận của sứ giả Bắc Tề thì còn gì vui hơn. Tên phản quốc, còn dám hung hăng ở đại điện.
Tên phản quốc, còn dám hung hăng ở đại điện. Bắc Tề, thua rồi. Con trai ta, Tổ Dương, có công đầu. Lão Phàn, ông đến muộn một chút nữa Thì chuyện này sẽ lớn. quá ngông cuồng. Phàn lão tướng quân, Ông có phải ra hồ đồ rồi không? Bắc Tề thua thì liên quan gì đến Tổ Dương? Tổ Dương là tên vô dụng. Chỉ biết ăn chơi hưởng lạc, không gì khác hơn là vẽ tranh. Đừng nói với ta, Hắn cái gọi là cái gì? Phát minh nhảm nhí, lại có hiệu quả. một tên vô lại như Tổ Dương. Tuyệt không thể nào. Ngươi, Lão cha, không cần để ý đến họ. theo các ngươi nói, là Phàn lão tướng quân khi quân lửa vua, Hai quân giao chiến, chỉ cho phép Đại Lương ta bại. ý của các người là gì? Ngươi, Hoàng tỷ, không nghĩ tới Tổ Dương. Thời khắc quan trọng lại khá hữu dụng. Bệ hạ, Thử chiến quyết chiến thời khắc, tên lửa của Tô Dương, tiêu diệt 70.000 tên giặc trong tích tắc. không có Tô Dương, Lão thần phòng trừng, không thể trở về. phải chôn thây nơi chiến trường. Không có Tô Dương, Trấn Bắc quân, 2 vạn tướng sĩ, cũng sẽ chiến tử xa trường. lão thần thỉnh mệnh. Vì Tô Dương ra phòng tước vị. Dĩ Trấn, quân tâm. Phan Trọng, người nói cái gì? Bắc Tề ta, 15 vạn binh mã, Làm sao có thể bị ngươi? 2 vạn quân tiêu diệt. Người nhất định là chiến bại làm đảo binh. Tại nơi này, nói vớ vẩn. Người cái tên bại quân tri tướng, cũng dám tại này cổ hoặc bệ hạ. Ta xem ngươi là tìm chết. Bệ hạ, hãy nghĩ kỹ. Thác Bạt tướng quân Bắc Tề phái người đến, là để đàm phán. Lời của Phàn tướng quân thật khiến người ta khó tin. Không thể chỉ nghe lời một phía. Lão già, ngươi tưởng ta là kẻ đào ngũ sao? xem ra Phàn tướng quân thua trận, bị kích động rồi, hay là lui về nghỉ ngơi cho khỏe. Đại Lương các ngươi, cuối cùng cũng có người thông minh. Một của tên lửa của Tô Dương, một cơn gió đã diệt 7 vạn binh sĩ của Đại Tề ta. Hoàng đế Đại Lương, người có tin không? Những gì Tô Dương nói thật khó tin. Chẳng lẽ Các đại nhân đang Phàn xem tướng phim quân lại tàn giả vờ kịch sao? ngắn xuyên không? Bệ hạ chẳng lẽ quên Chúc các đại Trước đây nhân đã xem từng thấy phim vật kỳ lạ rồi sao? Xin bệ hạ, đừng để Tô Dương và Phan tướng quân lừa gạt. kế sách hiện nay Chỉ có đàm phán, mới là con đường duy nhất của Đại Lương ta. Ngươi muốn đàm phán à? ta thấy người chỉ muốn Nhượng đất bồi thường. Ngươi, tên lửa của ta không phải là cơn gió, đồ ngốc. Nếu không phải vì thiếu tiền, thì đã cho người biết. thế nào là quái vật thép? Thế nào là đánh úp Bắc Tề? Cháu trai, ngươi còn có đồ chơi mới à? Sắt thép cuồn cuộn, máy bay ném bom chiến lược tàng hình, ở tận 9 tầng mây, quyết thắng cách xa ngàn dặm, gắn sẵn 750 thạch thuốc nổ. Chỉ cần 2 chiếc là có thể san bằng 2.400 dặm trong vòng 1 giờ. Tỷ giá cực cao, chỉ hơi đắt một chút. Phan tướng quân, ngài là khách hàng quen rồi. Ta sẽ giảm giá cho ngài. Tốt lắm, nhất định phải giữ lại cho ta. Hai người họ toàn nói những lời vô lý. Tên Tô Dương này thật là tham lam vô độ. Đứa con này thật là nỗi ông nhục của Đại Lương. Chân lý chỉ nằm trong tầm bắn của Đại Bác. Lý thừa tướng, chẳng lẽ Chỉ có cắt đất bồi thường, mới là đạo trị quốc của ngươi? Hiện nay Bắc Tề quốc lực hùng mạnh, bồi thường cắt đất, ta đương nhiên không muốn thấy. nhưng sự việc đã xảy ra, chỉ còn cách cầu hòa trước. Rồi, xin lỗi muôn dân. Bệ hạ, việc này đã xong. Thần đấu đảm xin bệ hạ phải ban chiếu tạ tội. Xin lỗi muôn dân. Lý thừa tướng, Lý thừa tướng, Lý thừa Ngươi thật tướng, sự vì nước vì dân. trước mặt sứ giả nước ngoài, để hoàng đế của mình ban chiếu tạ tội, người không biết còn tưởng ông là Thừa tướng nước Tề, Tô Dương. Ta thấy người muốn chết rồi. Đại Lương hoàng đế, ta thấy ngươi chỉ là một nữ nhi, thật sự không bằng Lý tướng. Ta thấy Lý tướng nói rất đúng. Hôm nay nếu ngươi không giết Tô Dương thì chính là khiêu khích ta. Bắc Tề đại hoàng đế, Ngươi là cái thá gì trên triều đình Đại Lương? Sao ngươi dám ngang ngược? Phan tướng quân, ta Đoàn Bạt Nghiêm kính ngươi 3 phần. Nếu ngươi vẫn không phân biệt được
Bắc Tề và Đại Lương, ai tôn ai ti. Đừng trách ta. Nói hay lắm. Khi tướng quân vừa mới đến, bọn họ vẫn đang bàn bạc Làm sao cắt đất bồi thường? còn muốn lấy đầu ta tế cờ. Mở to mắt chó của ngươi ra. Nhìn xem. Đây chính là chủ phái của ngươi. Đại đao. Tiên phong Bắc Tề của ngươi cùng 15 vạn quân đã bị tiêu diệt. Trên đất Đại Lương của ta nói lời ngông cuồng, Cắt đất bồi thường. để cho cháu trai Tô Dương mất hết mặt mũi, ta sẽ chém ngươi. Không thể. Bắc Tề ta không thể thua. Đừng giết ta. Chúng ta vẫn có thể thương lượng. Bệ hạ, mau ngăn phản tướng quân lại. Hai quân đối đầu không giết sứ giả. Nếu chúng ta giết Đoàn Bạt Nghiêm, Sau này chúng ta và Bắc Tề. sẽ mãi mãi không có ngày hòa đàm. Lý tướng, ngươi là thần tử của Đại Lương, không phải của Bắc Tề hắn. Đại Lương hoàng đế, Người hãy nghĩ cho kỹ. trận chiến này tuy Bắc Tề ta thua, chúng ta vẫn còn 50 vạn kỵ binh. 1 triệu bộ binh, Nếu tiến về phía Nam, nhất định sẽ khiến sinh linh Đại Lương phải chịu cảnh lầm than. đến lúc đó ta nhất định sẽ Dẫn quân. tàn sát thành trì, giết chết những kẻ dân hèn Đại Lương các ngươi. Phan Trọng, thần ở đây. Chém. Thần tuân chỉ. Bệ hạ vạn lần không thể như vậy. Không thể, không thể, không thể. Không thể. Làm loạn quân tâm Đại Lương, xâm phạm biên giới Đại Lương, thực sự là loạn thần tặc tử. Tất cả chém đầu. Đại tướng Đột Bạt đã ở đây. Vậy thì Phan tướng quân đã lập được công trạng phá trận đoạt cờ, làm phấn chấn tinh thần cho bách tính Đại Lương. Phan Trọng, ngươi muốn gì? Chấm đều chấp thuận. Bệ hạ, thần chỉ có một yêu cầu. Hãy vì Tô Dương phong hầu. Chuẩn, ta không muốn đâu. Vất vả lắm mới xuyên không. Là một tên công tử bột, Ai lại ngày nào cũng đến đây làm việc chứ? Ta không muốn. Con trai, con được phong hầu đấy. Con có phải bị sốt không? Không khỏe à? Ôi chao cha. Làm quan thì có gì hay ho. nào có thoải mái như ở nhà. Không thể làm quan được đâu. Nhưng có thể cho thứ khác không? Ý của cháu là 你的意思是， Tô Dương, chấm muốn phong ngươi làm trấn Bắc Hầu. Nếu ngươi không muốn, có thể đưa ra thứ khác. Tâu bệ hạ, những hư danh đó thần thật sự không hứng thú. 真的没兴趣。 Người cứ đưa tiền cho thần là được. Tiền sao? Quốc khố hiện tại còn đâu tiền nữa. Lý tướng nắm giữ triều chính, Giờ còn nhúng tay vào lục bộ. quốc khố đã sớm không còn thu nhập. Tiền tài là vật ngoài thân, làm sao xứng với công lao trời biển của Tô Ái Khanh. Để chấm suy nghĩ thêm. Bệ hạ, Thật ra thần đều biết quốc khố không còn tiền. Nếu quốc khố có tiền, người cũng không đến nỗi. chỉ cho phản tướng quân. 1.000 vạn lượng. Nhưng cách kiếm tiền, thần có. Chúng ta hợp tác. Người đầu tư cho thần, Không cần quản gì khác. 3 tháng chia lợi nhuận một lần. Chúng ta chia 37. Thần 7 người 3. Ngươi chỉ cần nằm trong quốc khố. Nhận tiền là được. Phí nhượng quyền 100 vạn, phí trang trí 30 vạn. Cuối năm chia lợi nhuận 37. Lợi nhuận ta 7, các người 3. Cản rỡ. Tô Dương, chấm nể tình ngươi hôm nay lập đại công. Tha cho người tội bất kính. Tan chiều. Đợi đã. Lý tướng, ngươi lại có chuyện gì nữa đây? Lão già này còn muốn làm gì nữa? Không thể nào an phận.
nhất định phải làm cho thiên hạ đại loạn. Đều không có ngày tháng tốt lành. Bệ hạ, Bắc Tề tuy rằng đã tạm thời giải trừ nguy cơ, Nhưng ngài vẫn cần phải cho thiên hạ vạn dân một lời giải thích. Quân ta đại thắng, Phan Trọng Thần dũng phá địch, làm chấn động quốc thế. ngươi còn muốn châm hạ tội chỉ. Bệ hạ, từ khi ngài đăng cơ đến nay, Chiến sự lớn nhỏ không ngừng, mặc dù có thắng lợi nhỏ, nhưng bách tính đều vì chiến tranh ly tán khắp nơi, dân không có cách nào sinh sống. ngài nên tự nhận tội. Bệ hạ, hộ bộ trống rỗng, nhà họ Tô tham nhũng thành tính, bách quan trong triều lương bổng vài tháng chưa phát, quan viên yếu đuối xử lý việc công, làm chậm chế kế sinh nhai của dân. Ngài nên tự nhận tội. Tù nhân trong ngục đã chết hơn nửa, người nhà đã làm loạn triều đình, trăm năm hiếm thấy. Ngài nên tự nhận tội. Tế tự đình trệ, thiên tai liên miên, Dân oán chất chồng. ngài nên tự nhận tội. Ngài nên tự nhận tội. Hoàng đế làm đến mức như thế này, cũng coi như chịu khổ rồi. Nhưng mà Đây là muốn đổ hết tội cho phụ thân của ta. cái hộ bộ này. Tốt lắm, tốt lắm. Các ngươi từng người một, Đây là muốn bức cung tạo phản. dưới phạm trên. Bệ hạ, thần đẳng cũng là vì bệ hạ suy nghĩ. Từ bệ hạ đăng cơ đến nay, Chiến sự liên miên, nếu không nhận tội, sợ rằng thiên hạ đại loạn. Con trai, bây giờ có thể nhìn ra là Lý tướng cùng bệ hạ cứng đối cứng. chuyện này chúng ta không thể xen vào. Xen vào thì quá phiền phức. Lý tướng quyền khuynh triều dã này, đôi cánh trải đều khắp lục bộ rồi. Tiếp tục như vậy, Sợ là sắp tạo phản, ngồi lên cái ghế kia rồi. ta sợ là cũng không. Có ngày lành nữa rồi. Nói nhiều như vậy, các ngươi chẳng phải là thấy. Hộ bộ không có tiền sao? Lão cha, bọn họ đây là muốn Kéo người xuống nước. Con trai, chuyện này đừng đổ lên lão cha ta. Hộ bộ nó không có tiền, Lão cha những năm này cũng không tham nhũng, không thể vô cớ biến ra bạc được. Vậy thì ý là Tô đại nhân, ngươi thừa nhận mình không có năng lực này đảm nhiệm chức thượng thư hộ bộ. Lý tướng, ngươi đây là có ý gì? Thuế má và ấn phát hàng năm ta đều theo quy củ phát xuống, từ trước đến nay chưa từng có sai sót gì, đều tuân theo. thánh chỉ của bệ hạ. Vậy thì ý của ngươi, bệ hạ sai rồi. Nay bệ hạ vì thiên hạ vạn dân đã ban chiếu tội rồi, ngươi còn dám nói mình vô tội? Ngươi bệ hạ, thần có tội. Vô tội. Không có. Hộ bộ không tiền, liên quan gì đến hộ bộ thượng thư? Đó là việc của các người. Thuế má do người định. Không dám. Đất đai do người phân. Thu tiền tiêu tiền lại không đúc tiền, nên hộ bộ không tiền, Vốn dĩ không liên quan đến phụ thân ta. còn về bệ hạ. Thừa tướng, ngươi là người đứng đầu trăm quan, chính là như vậy mà giúp hoàng thượng Gánh vác nỗi lo. còn để hoàng thượng ban chiếu tội. Muốn hoàng thượng ban chiếu tội, vậy cần các ngươi làm gì? Thà rằng một đao Chém đầu các ngươi. Tiểu tử Tô Dương này, vài câu đã kéo hết bọn Xuống nước. họ. Các vị, khuyên tử không hiểu chuyện, các vị đừng để bụng. Người nói vậy, cả Lý tướng và lục bộ đều đắc tội. Phụ thân, Lý tướng không phải chỉ riêng Các nhắm nạn vào nhân ngươi đang đâu. xem phim tàn kịch hắn ngắn muốn lấy siêu bộ không? hộ để uy Chúc hiếp các hoàng nạn nhân thượng. xem phim vui vẻ. Đợi đến lúc đó, ngày tháng tốt đẹp của chúng ta sẽ chấm dứt. Nhưng mà Lý tướng, sự việc đến nước này, nếu cứ tiếp tục như vậy, bách quan sẽ loạn hết cả. Ta thấy bệ hạ không phải muốn thưởng cho Tô Dương sao? Ngài cứ để Tô Dương tiếp quản bộ hộ. Chẳng phải là một công đôi việc sao? Ta còn để hắn vào triều, ta không phải tự chuốc lấy rắc rối cho mình sao? Người này tính tình ngang ngược, chỉ biết nói suông. Hơn nữa quốc khố hiện giờ trống rỗng, là một đống hỗn độn. Chỉ có điều Tô Thịnh dù sao cũng đã ở bộ hộ nhiều năm,
Nhưng nếu Tô Dương tiếp quản thì sẽ khác. Đến lúc đó chúng ta có thể truy cứu, thuận tiện chiếm lấy bộ hộ, chém Tô Dương. Đến lúc đó có hạ tội chỉ hay không thì cũng thế. 又如何？ Bệ hạ, thần đền đáp lòng tin của bệ hạ, không thể chối bỏ trách nhiệm. Những lời Tô Dương nói khiến chúng thần xấu hổ vô cùng. Tô Dương đã không muốn phong hầu, vậy thì không bằng để hắn thay thế. Thân phụ hắn là thượng thư bộ hộ. Chúng thần cũng muốn học hỏi từ bậc hậu bối. Cái này Tô thượng thư, Tô Dương, ý của các người thế nào? Hai cha con chúng ta ai làm chẳng phải như nhau sao? Bệ hạ, thần cho rằng Tô Dương có thể đảm nhiệm. Bệ hạ, thần kiến nghị, vì Tô Dương đã tiếp quản hộ bộ thì nên vì nước mà gánh vác. Lại bộ nói rất đúng. Hiện nay quốc khố trống rỗng, kinh thành Tây Thị điêu tàn. Mọi người đều biết Tây Thị, Long Hưng Nhai từ trước đến nay là mục tiêu của các quận huyện. Tô Dương đã tiếp quản hộ bộ. Nếu có thể làm cho Long Hưng Nhai của Tây Thị chuyển lỗ thành lãi, mới có thể khiến lục bộ tin phục. Lão già kia, ngươi đây là muốn cho ta một bài học phải không? chuẩn tấu. Tiểu Thanh, chấm thấy cho hắn một con phố. Còn ít quá. Ồ, một tòa thanh lâu, có thể kiếm được hàng chục vạn. Có hắn chấm còn sợ không có tiền sao? Đúng vậy, đúng vậy. Con trai, chuyện này không thể làm. Phần lớn các cửa hàng đó Đều đang duy trì. hơn nữa, phần lớn các cửa hàng đều là sản nghiệp của thừa tướng. Chuyện này chúng ta không thể chấp nhận. Thần nhận chỉ, tạ bệ hạ. Hy vọng ngươi đừng làm chấm thất vọng. Tô Dương. Tốt, cứ quyết định như vậy. Có chuyện tâu trình, không có chuyện lui chiều. Phan tướng quân, một lát nữa đến gặp chấm ở ngự thư phòng. Hừ, thằng nhóc này còn chưa mọc hết lông mà cũng dám tiếp nhận Chức hộ bộ thượng thư. thật buồn cười. Không sao, Long Hưng Nhai đã lỗ nhiều năm rồi, Bây giờ có bao nhiêu thương đã hộ? đóng cửa rồi, Ta muốn xem hắn làm sao hồi sinh. còn muốn làm đầy quốc khố. Ta khinh. Đại chất tử, cứ yên tâm, ta sẽ đến nói chuyện với bệ hạ. Vài lời tốt đẹp. Thằng nhóc Tô Dương kia chỉ nói xuông thôi. Thừa tướng, vậy tiếp theo thì sao? Long Hưng phố có cơ nghiệp của ta, Có nền tảng. Tô Dương hắn không lật nổi đâu. Huống chi Bắc Tề đã liên minh với Nam Cương, Đông Di, ba đạo liên quân sẽ sớm cùng nhau tấn công Đại Lương. Không còn xa ngày đổi chủ. Phan tướng quân à, ngươi là chú của nó, ngươi phải giữ gìn sức khỏe, nghỉ ngơi cho khỏe. Xem ra thừa tướng sắp thành đại sự. Từ từ ở đây. 再次 Chúc mừng thừa tướng trước. 丞相啦！ Từ từ, ta nghe nói con gái ngươi có giao ước thành thân với Tô Dương. Thừa tướng thật biết thương xót bách quan. Chính là Tô Dương lần này đắc thủ, còn muốn chiếm đoạt con gái ta. Xin thừa tướng làm chủ cho ta. Ngươi hiểu lầm rồi. Từ từ, để con gái ngươi gả đi. 将 Thừa tướng, ngài, đây là ý gì? Để con gái ngươi chủ động tiếp cận Tô Dương, tìm hiểu mọi hành động của hắn ở Long Hưng phố, biết địch biết ta, trăm trận trăm thắng. Lẽ này ta còn phải ta dạy ngươi sao? Một khi tình hình bất lợi, còn có thể để Nguyệt 可以 Nhi 让月儿 dùng rượu độc giết chết rồi sau đó vui vẻ. 而后传。 Con trai, con thực sự là niềm tự hào của ta. Đây không phải là nhạc phụ đại nhân của ta sao? Còn xin nhạc phụ đại nhân để cho vợ ta tắm rửa sạch sẽ. Lên giường úp lồng bàn chờ ta nhé.
Phản thúc, hôm nay thừa tướng Lý Huân đã công khai gây khó dễ cho ta. Ta có một linh cảm không lành. Hắn là người đứng đầu trăm quan, Làm việc gì chỉ cần. ra lệnh là được. Thực sự không cần đích thân ra mặt. Nhưng một khi hắn đã đứng đầu, 一旦带了头， thì chứng tỏ hắn sắp hành động rồi. Phản thúc, ta là phận nữ nhi, gánh vác trọng trách trong lúc Hoàng nguy vị nan. không vững. Trong triều có rất nhiều người không phục ta. Thừa tướng Lý Huân chính là Một trong số đó. Hôm nay nhìn lại, Lời hắn thậm chí còn có tác dụng hơn cả ta. kẻ thù bên ngoài cũng đang rình rập. Bây giờ, ta thực sự không còn ai để dùng. Bệ hạ, người không phải còn ta. Và Tô Dương sao? Tô Dương. Đúng vậy. Tài năng của Tô Dương Vượt xa sức tưởng tượng của người thường. có hắn ở đây, nhất định giúp bệ hạ ổn định Giang Sơn. 江山 Phản thúc, người không biết đấy à? Trước đây ta cùng Tiểu Thanh Đã từng cải trang đi thăm. doanh nghiệp của Tô Dương. Thật sự, tài năng kinh doanh của hắn, Tuyệt diệu vô cùng. ý tưởng kỳ lạ chưa từng thấy. Nhưng Nếu người đã từng thấy, tài năng của Tô Dương thì còn gì là nhưng nữa. Bệ hạ, người lo lắng điều gì? Phản thúc, người không biết đấy à? Con phố Long Hưng này khác hẳn. Khách sạn của Lý Hùng chiếm giữ ở đây, độc quyền kinh doanh nhiều năm. Ai dám không thèm quan tâm đến mặt mũi của thừa tướng chứ? ta là hoàng đế. Lại không thể tự mình xuống tay giúp đỡ Tô Dương. Việc này khó mà giải quyết được. Vậy ta sẽ điều binh. Đóng cửa tiệm rượu của hắn, dùng lý do công bằng. 公平为由， Thúc, hay là như thế này, ta cùng Tiểu Thanh đi thêm một chuyến. Một mặt sẽ thông báo tin tức này cho Tô Dương. Mặt khác, ta cũng muốn xem Tô Dương có cách giải quyết hay không. À đúng rồi, Vị trí này. cố gắng một chút. Tiểu gia ta mệt rồi. Đại ca, ngươi còn biết hưởng thụ hơn cả hoàng đế. Thật là có nhiều thời gian nhàn rỗi. Này, thêm giờ. 站住了！ Vậy nói xem, Mở quán này rồi. nếu không hưởng thụ thì làm gì? Giờ có giống nhau không? Lý Hùng đã bẫy ngươi. Nhắm vào ngươi. Ngươi thực sự nghĩ rằng Hắn sẽ vì ngươi biết chút phát minh nhỏ mà tha cho ngươi sao? còn không mau nghĩ cách phá thế cờ? Tô Dương, ngươi đã có đối sách chưa? Vẫn là ngươi hiểu ta. Ngươi không việc gì đi học hỏi người ta, So sánh để ta với ngươi. so sánh với lão Lý hàng xóm, không biết gì cả. Tài năng của ta. Ta chỉ thấy ngươi tài năng ong bướm, còn những thứ khác không thấy. Đó là vì ngươi chưa hiểu ta. Một khi ngươi đi sâu hiểu ta, ngươi sẽ không thể tự thoát ra. Yêu ta. Ta chỉ là tiểu gia hứng thú với hai thằng đàn bà các ngươi. Ngươi. Được rồi Tiểu Thanh, bây giờ không phải lúc nói đùa. Tô Dương, nhanh nói cách của ngươi đi. Bí mật thương mại. Hai vị hoàng thương chỉ cần đầu tư cho ta là được, còn lại không cần quan tâm. Lý tướng đó, chuyện hắn nhắm vào ta, Ta đã sớm nhìn ra. tiếc là hắn chơi hỏng rồi. Ngươi tự tin thế sao? Cửa hàng ở phố Long Hưng Lâu năm lỗ vốn, trong thời gian đó triều đình cũng đã giúp đỡ không ít. nhưng đều vô ích. Nói cho cùng, chính là vì cửa hàng của thừa tướng. Ngay bên cạnh. Chỉ cần điểm này không đổi, ai đi ai chết. Ta có một cách. Chúng ta đốt lửa đốt quán rượu đó. Không phải là xong rồi sao? Tiểu Thanh, đừng đùa. Sao thế? Ta có nói sai đâu. Cũng không phải là không được, trừ khi ngươi giống như lão Phàn, Tay nắm binh quyền. nếu không thì phương pháp này sẽ không khả thi. Đừng nói là ngươi không được. Ngay cả bệ hạ cũng không được. Thừa tướng có vẻ như đang nhắm vào ta. Thực ra là nhắm vào, đó là bệ hạ. Một khi bệ hạ ra tay cứu giúp Thì mới gọi là rắc rối. mong trời phù hộ cho bệ hạ xinh đẹp của chúng Sẽ ta. không gây rắc rối cho ta. Làm sao người biết? Nữ đế của chúng ta Trông rất xinh đẹp. Tổ Dương ta không dám nói gì khác. khả năng hiểu biết về phụ nữ tuyệt đối là hạng nhất. Mặc dù cách một bức rèm, Nhưng ta cũng có thể cảm nhận được từ bên trong. khí chất của nữ đế, 婀娜的气质， khuôn mặt xinh đẹp, vóc dáng nóng bỏng. Có không? Dám bàn tán về nữ đế, Đó là đại bất kính. ngươi vẫn nên nhanh Kế chóng hoạch của nói. ngươi đi. Nếu không thì làm sao chúng ta yên tâm? Giao tiền cho ngươi chứ. Đúng vậy. Biết ngay là các ngươi không tin.
Ta đã chuẩn bị sẵn cho các người rồi. Kế hoạch dự án. 企划书 1 năm một lần. Giảm giá cho đơn hàng lớn. 半价， Tất cả các cửa hàng đều giảm giá Cửa một hàng nửa. bán rẻ để bán được nhiều. Người dân được lợi. GDP được tăng trưởng. Một mũi tên trúng 3 đích. Ta sẽ nói cho các người biết. Đảm bảo thắng. Nào, chuyển tiền. 拿钱。 Mặc dù không hiểu một câu nào, nhưng nghe có vẻ Rất chuyên nghiệp. Tiểu Thanh. À, ta về lấy tiền ngay. Lâm Nguyệt. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Tổ công tử đã cược thì phải chịu thua. Ta đến để thực hiện lời cược. Sau này ta sẽ là người của ngươi. Con gái của Lâm Tử Hư. Mặc dù cô ấy có cược với Tô Dương, Nhưng sao vào thời điểm quan trọng này lại chạy đến đây. Lâm Tử Hư không thể đồng ý 不可 được. 能同意啊！ Ta cứ tưởng chỉ nói sung thôi. Không ngờ lại thực sự thực hiện lời cược. Thôi thì tối nay đừng về nữa. Tất cả tùy vào quyết định của phu quân. Các người Ban ngày ban mặt mà lại như thế này. thật là không biết xấu hổ. Lăng nhằng háo sắc. Của nhiên đàn ông trên Đều đời. như nhau cả. Tiểu Thanh chúng ta đi. Không biết xấu hổ. 不要脸！哎，我 Khi nào thì tiền sẽ đến nơi vậy? Câu này nói thế nào ấy? Như thể các không người phải đàn ông vậy. Tổ Dương, sợ sỉ nhục ngày hôm nay, sớm muộn gì ta cũng đòi lại. Phu quân, giờ đây nô gia đã là Người của Trang rồi. vì lý do này, còn xung đột với phụ thân. Chàng phải đối xử tốt với người ta. Đều là phụ nữ của ta rồi, không dám nói gì khác. Tiền, tiêu thoải mái. Người ta không cầu vinh hoa phú quý, 富贵， chỉ cầu bình an vô sự. Nhưng giờ đây phụ thân ta nhất quyết, Muốn cùng thừa tướng đối phó với chàng. ta có hơi lo lắng. Hai người bọn họ, Dù có buộc vào nhau, ta chỉ cần ra tay nhẹ nhàng, cũng có thể khiến bọn họ tan thành mây khói. nhưng dù sao thì bọn họ 他 cũng 们毕竟 đông người thế mạnh. 势众， Nếu tụ tập lại phá hoại, 起来搞破坏， ta lo rằng 我担心 phu quân, 福建 chàng vẫn nên đưa ta theo. đi xem thử đi. Được, ngày mai sẽ đưa nàng ra phố, xem thủ đoạn của phu quân nàng. 的手段，哎， Các vị gia đình, vải vóc của cửa hàng chúng ta Chính là vải được may riêng cho cung đình đã được tùy trình. chất lượng có thể kiểm tra. Giá tại cửa hàng là 50 lượng một cuộn. Bây giờ là giá khuyến mãi ngày 11 tháng 11, chỉ cần 25 lượng. Bỏ lỡ sẽ phải hối hận cả năm. Ừ, được đấy. Khả năng thực hiện rất mạnh. Này, khách quan đừng vội, Khách quan chỉ có một lần cơ hội quay vòng. kéo một người chỉ một lần. Đợi ta. Ta về kêu người ngay. Phu quân, là gì vậy? Sao? Nàng đối với những kiểu này của ta thích thú lắm à? Không, chỉ là trước giờ chưa từng thấy. Nên thấy, có chút mới lạ thôi. Ta còn tưởng nàng thích, đang định dạy nàng 2 chiêu. Phu quân, thiếp cũng muốn thử, 也想试试嘛。 muốn giúp phu quân chia sẻ nỗi lo. Được. Lâm Thượng Thư, chúng ta đến đây là nơi nào? Vẫn là trong nước chứ? Lý tướng, đây chẳng phải là chợ thương mại ở Kinh Tây sao? Người không nói, ta còn tưởng đây là chợ phiên ở Biên Cương. Đúng là chuyên để tiếp đón những người man di bản địa. Này, ngươi xem cái này, trò tung hứng này trông ra sao? Không có chút khí chất của một trưởng quầy. Hai vị đại nhân đích thần đến Kinh Tây, không phải là để chế giễu ta chứ? Ôi, Tô đại nhân, ngươi hiểu lầm rồi. Đây không phải là thấy ngươi Phải bù vào khoản thiếu hụt của hộ bộ. vất vả lắm nên đến tặng ngươi bạc sao? Ôi chào, 100 lượng. Gần đây ta định cho gia đình trong phủ May 2 bộ quần áo. cầm đi. Hiểu rồi, Lưu trưởng quý, nhanh chuẩn bị cho Lý tướng. 100 lượng vải vóc.
Bao nhiêu? 100 lượng. Đại nhân, đừng đùa nữa. Đơn 10 vạn lượng của ta. Đều xếp hàng cả rồi. 100 lượng, thôi thôi. Đại nhân, xem. Không có cách nào. Hay là ta giữ hai người lại ăn cơm? Cha ơi! Cha, bây giờ Tô Dương hắn đã là phu quân của con. Xin cha, đừng làm khó hắn nữa. Ta đã nói từ trước, con mà theo Tô Dương, ta sẽ không có đứa con gái như con. Đừng gọi ta là cha. Cha. Cái này. Ta. Người nói đi. Nào nào, theo cái này mà đọc đi. Bàn tiểu tiểu lâu. Toàn trường. Giảm giá một nửa. 1 năm, chỉ có một lần. Cơ hội không thể bỏ lỡ. Bỏ lỡ sẽ không có lần sau. Nhà. Thừa tướng, ta đọc không được. Ngài để ta trông coi thì được. Nhưng để ta vô dụng. Học theo cũng không học nổi. Xem ta này. Cái này. Đúng không? Ôi thừa tướng, ta cũng không biết. Người đâu? Lôi hắn ra ngoài chém. Tô Dương. Không trừ đứa này thì ta. Ấy, thừa tướng, gọi ta à? Tô Dương, ngươi. Sao ngươi lại đến đây? Ta. Các đại nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không? Chẳng phải ngài đánh rơi 100 lượng bạc trên phố của ta sao? Ta phải trả lại cho ngài chứ. Làm gì vậy? Phát trực tiếp sao? Thừa tướng, ngài muốn học phát trực tiếp. Ngài cứ bảo ta. Sao phải lén lút thế? Ta đây là thấy hắn không lo làm việc. Ta ở đây dạy dỗ. Ta là chủ mà. Còn ngươi bớt lo chuyện bao đồng. Nếu không bù đắp được khoản thiếu hụt của bộ hộ, ta sẽ cho ngươi đẹp mặt. Việc này không cần thừa tướng lo lắng. Đã sớm gom đủ rồi. Ôi chao, ta xem nào. Ôi, thừa tướng. Đây là phòng phát trực tiếp của ngài à? Sao chỉ có 10 người vậy? Người đứng đầu Lý Thừa Vân. Người đứng thứ hai là thượng thư bộ lễ. Người đứng thứ 3. Quá đáng quá. Không biết. Ủng hộ thừa tướng. Ta nhất định phải ủng hộ. Thừa tướng, 1 năm thuốc rượu của ngài ta bảo hết. Mang về tắm bồn. Ngươi. Mặc dù hôm qua đã nghĩ đến Tô Dương có thể bù đắp thiếu hụt cho hộ bộ, nhưng không ngờ hắn nhanh như vậy. Tiểu tử này không trừ, nhất định sẽ trở thành mối lo lớn. Tô Dương, tiền bạc của hộ bộ đã chuẩn bị thế nào? có khó khăn gì không? Chấm đã suy nghĩ riêng một lúc. Để ngươi trong 1 tháng làm đầy hộ bộ. Thật sự có chút làm khó ngươi. Chỉ cần Tô Dương chuẩn bị có 1/10 bình thường, chấm đều có thể bảo vệ ngươi. Bẩm bệ hạ. Xong rồi. Tô Dương bù đắp thiếu hụt đã trở thành sự thật không thể thay đổi. Vậy thì chỉ có thể từ các phương diện khác ra tay. Tâu bệ hạ, vụ cực này của Tô Thượng Thư. Thần có lời muốn nói. Theo thần điều tra, Tô Dương Thượng Thư chỉ 15 ngày đã làm đầy hộ bộ. Không chỉ vậy, tồn động trước đó, hộ bộ phân bổ kinh phí cũng đã làm xong. Nạn cướp bóc ở Đông Bắc, nạn lụt ở phía Nam đã bắt đầu được giải quyết. Đứa trẻ này thực sự có thể làm được. Nhiều năm chinh chiến tích lũy số âm, không ngờ chưa đầy 1 tháng đã giải quyết. Đúng như mọi người nói, Tô Dương Thượng Thư xứng đáng với chức hộ bộ thượng thư. Đại lương ta có thể có Tô Dương, thật sự là may mắn lớn.
Lý Huân này, rốt cuộc đang chơi trò gì? Nhưng, bệ hạ, trước đây chúng ta chém sứ giả Bắc Tề. Điều này cũng có nghĩa là chiến tranh giữa chúng ta và Bắc Tề sẽ tiếp tục. 将一直起之前， Thần có một điều không yên lòng. Xin Phan tướng quân giải đáp. Thừa tướng cứ nói. Phan tướng quân, thượng thư Tô Dương này chế tạo vũ khí thật sự có thể khiến tướng sĩ Đại Lương 让我大 một địch 10. 是以一敌十。 Tất nhiên, có trang bị này, đừng nói là Bắc Tề, cho dù là Nam Cương Đông Di Bắc Tề, ba quân tụ họp thì cũng có gì. Ta Phan Trọng coi họ như lũ gà đất chó ngói, coi trọng họ là quá rồi. Lúc đó ta và tướng sĩ mặc bộ giáp và đội mũ này, mặc cho chúng chém giết đều vô dụng. Đặc biệt là cuối cùng Tô Dương của tên lửa đó ở trước mặt ta nổ tung, tựa như trăm khẩu thần vũ đại bác cùng đổ. Cảnh tượng đó thật là hùng vĩ, chấn động và đáng sợ. Vậy thì vị trí thượng thư bộ công còn phải nói sao? Tô Dương hiền chất không ai khác, rất xứng đáng. Ta không đồng 我不 ý. 同意。 Lưu Ái Khanh, Khanh có lời gì muốn nói không? Ta có quá nhiều điều muốn nói. Bệ hạ, nếu Đại Lương không dùng ta thì cứ thả ta về Tây Lương. Ta Lưu Văn Nhược vốn là người Tây Lương, một kẻ thôn gia ở vùng núi, không thèm tranh cãi với tiểu bối. Chức tam phẩm thượng thư này không làm cũng được. Ngươi nhìn ta làm gì? Ta lại chẳng nhắm vào người. Nhưng ta nói một câu công bằng, thua ta không mất mặt. Đó là khoảng cách thời đại. Tiểu bối, làm người đừng nói quá nhiều lời sáo rỗng. Hồi đó Đại Lương 3 lần đến thăm ta mới đồng ý giúp Đại Lương một tay. Nhưng ta không ngờ Đại Lương gọi ta đến nhưng lại không tin tưởng ta là thượng thư bộ công, nhưng phát minh của bộ công lại không cho ta tham gia. Nếu được trọng dụng, ngươi sao có thể khẳng định ta không bằng ngươi? Lưu Văn Nhược năm xưa được gọi là Tây Lương quỷ thủ, chế tạo nỏ liên phát, có thể nói là vô địch thiên hạ. Ban đầu mời hắn đến Đại Lương chỉ muốn kìm hãm Tây Lương, không ngờ hôm nay lại có đất dụng võ. Tô Dương, lần này ngươi còn chưa chết. Lão Lưu, ta không nói ngươi không được, Đang xem phim tản kịch ngắn chỉ là chúng ta đều là những bộ xương già, chúc các nạn nhân sóng xem sau xô phim sóng được. trước, không có gì đáng mất mặt. Ta Lưu Văn Nhược tuy không phải một kẻ chỉ biết võ, nhưng chưa bao giờ có thói quen chưa đấu đã nhận thua. Ý của Lưu Ái Khanh chấm đã hiểu. Tô Dương, người có muốn thi đấu với Lưu Thượng Thư không? Ấy, bệ hạ, ta thấy không cần thiết như vậy. Thằng con hoang sỉ nhục ta, nếu ngươi không so tài, ta sẽ chết để kêu oan. Ôi, Lưu đại nhân, sao ngươi lại làm vậy? Ta thực sự không nhắm vào ngươi. Ngươi bị lợi dụng rồi. Ngươi nói xem có đáng không? Huống hồ ngươi còn là thượng thư bộ công, ta đâu có sợ chức vị của ngươi. Tiểu tử, ngươi đã 3 lần sỉ nhục ta. Ta và ngươi không đội trời chung. Lão phu há chẳng biết trên triều đình này có kẻ lợi dụng nỗi oán hận của ta, nhưng thì sao chứ? Lão phu đã ẩn nhẫn nhiều năm, đã chán ngấy lắm rồi. Hôm nay ngươi phải so tài với ta. Lão Liêu, ngươi định làm gì vậy? Hãy hạ kiếm xuống, trước mặt ta mà vung đao múa kiếm. Hạ xuống. Ta thắng thì ngươi chết. Từ nay bộ binh sẽ dùng vũ khí do ta chế tạo. Ta thua thì ta chết. 我死！哎呦， Hiền chất, đừng để hắn chết trên triều đình. Nếu chuyện này truyền ra ngoài, ắt sẽ bị các nước chỉ trích. 口诛笔伐！ Ta không dám ép hắn nữa. Theo ý ngươi, ta có thể với ngươi cạnh tranh công bằng, nhưng có một điều ngươi phải hứa với ta, nếu không ta sẽ không đồng ý. Nếu ta thua thì theo ý ngươi ta chết, nhưng nếu ta thắng
Ngươi phải làm việc dưới trướng ta. Kẻ gian xảo, ngươi chỉ muốn làm nhục ta suốt đời. Được, nếu ta thua, ta cũng không còn mặt mũi nào gặp phụ lão Tây Lương. Ta theo ý ngươi. Mỗi người chúng ta lấy ra một thứ mà mình tâm đắc, để mọi người bình phẩm. Có đến 7 phần trong số các quan Đều đã bị ta mua chuộc. ngươi làm sao mà thắng được? Đây là Ngưu Lưu Mã. Bệ hạ, quân ta chinh chiến, Hậu cần rất quan trọng. thứ này một ngày có thể vận chuyển 10 tấn lương thảo, cho dù là đường núi hiểm trở. cũng có thể đi lại dễ dàng. Nếu gặp quân địch, chỉ cần xoay nhẹ sừng trâu Là có thể khóa chặt bánh xe. quân địch không thể dùng được. Ôi, của không hổ danh là Lưu Văn Nhược tay quỷ, có thứ này thì chắc chắn có thể đánh trăm trận trăm thắng. lương thảo đi trước. Thật là kiệt tác của thời đại. Văn Nhược tiên sinh chắc chắn thắng. Vận chuyển gấp 10 lần quân địch. Quân ta có chiến tranh, chỉ cần cố thủ, Chắc chắn sẽ thắng. 先生， thứ này ngươi hẳn có. Đối sách chứ? Không ngờ hắn lại có thể. Lấy ra Ngưu Lưu Mã. Thật bất ngờ, quả không hổ danh là tay quỷ. Hả, chẳng lẽ ngươi không thắng nổi sao? Đến lượt ngươi rồi, tiểu tử. Dù ngươi có tung ra thứ gì, Cũng không thể thắng được ta. Ngươi khiến ta nhớ đến một cố nhân. Hôm nay vốn định nương tay, nhưng theo như ta biết, ngài Ngọa Long sẽ không bao giờ giống như ngươi. ngạo mạn. Đưa vào. Đây là cái gì? Đây là vật gì thế? Vật này tên là xe nâng. Chỉ cần dùng ngón tay đẩy nhẹ là có thể dễ dàng nâng lên. Vật nặng trăm cân. Thật là khéo léo. Thật là khéo léo. Thật là tuyệt vời. Nếu sản xuất hàng loạt vật này, Đại lương ta còn lo gì không thịnh vượng. đúng vậy, đúng vậy. Còn có thứ lợi hại hơn nữa. Mời các vị xem. Vật này tên là máy đào. Có thể san núi lấp biển. Còn xe tải đằng sau, ta xin phép không giới thiệu nhiều. Công dụng giống như con ngựa gỗ này, nhưng mà chở nặng 10 tấn. Một ngày đi ngàn dặm. Một ngày đi ngàn dặm, chở nặng hàng chục tấn. Thật là tuyệt vời. Thật là tuyệt vời. Đúng. Đào đó. Đào. Các ngươi còn gì để nói nữa? Con trai ta mới là Đại thần số 1 đại lương. làm chức thượng thư. Ai có ý kiến gì không? Bệ hạ, như vậy bộ công và cả mạng sống của Lưu Văn Nhược Đều thuộc về ta rồi. chưa bỏ phiếu. Thắng bại chưa phân. Lý tướng, ta thấy Không cần bỏ phiếu nữa. thắng bại này, kẻ nào không phải là người Đều mù. có thể nhìn ra. Các nạn nhân Bản đã tướng xem phim tản thấy kịch mọi người ngắn còn đang băn khoăn. chúc các nạn Đã nhân là xem phim vui thi đấu trước điện, đương nhiên phải để quần thần bỏ phiếu. Tô Dương hiền chất, nếu sợ rồi có thể bỏ phiếu trắng. Bỏ phiếu đi, cho rằng Lưu Văn Nhược thắng. Đứng về phía ta. Đây đâu phải là bỏ phiếu. Đây là xem ai dám chống đối hắn. 对， Những thứ của Tô Dương Nhìn rất gian xảo. không đáng tin. Đúng đúng đúng. Một đống sắt vụn. Thừa tướng, mắt sáng như đuốc. Đã sớm nhìn thấu sơ hở trong đó. Cái này, thôi. Thắng bại đã phân. Bệ hạ, theo như lời cá cược, Tô Dương, phải chém đầu. Thật là trắng đen đảo ngược. Thừa tướng, xem ra mạng này của ta, người nhất định phải lấy. Người to gan, ý người là bản tướng
cùng Triều Thần đều sai sao? Hôm nay ta nhất định phải chơi chết ngươi. Thì sao? Thừa tướng ra rồi. Ta lúc nào nói thua phải chém đầu? Bệ hạ, người nghe thấy không? Chấm cũng không nghe thấy. Lý tướng, bệ hạ, người không nghe thấy. Ngươi lừa ta không sao, nhưng ngươi là bề tôi, sao dám lừa quân? Ngươi muốn tạo phản sao? Tổ Dương, đừng nói bậy. Lão thần sao dám lừa quân? Bệ hạ đã nói không nghe thấy. Vậy lão thần đương nhiên là nghe nhầm. Nhưng Tổ Dương, Ngươi đã thua cuộc.在 phải cho quần thần một lời giải thích. Tổ Dương, Ngươi lời lẽ yêu ma. mê hoặc bệ hạ, lại thua cuộc thi, phải chém. Đúng, xin bệ hạ ban cho Tổ Dương tội chết. Triều Thần, thật không ngờ Gần 7 phần đứng sau Lý tướng. hôm nay nếu tha cho Tổ Dương, sợ rằng sẽ có biến. Tổ Dương thắng, họ đang đảo trắng thay đen. Lời lẽ yêu ma. Hôm nay ta xem ai dám Làm cháu ta bị thương. đều im hết đi. Ta thua rồi. Lưu Văn Nhược, ngươi định làm gì? Trước mặt thánh thí, Nào phải cho đùa, máu cút về đi. Việc chấm thi là của chúng ta. ngươi là tên quỷ thủ Lưu Văn Nhược. xứng đáng với cái danh hiệu này. Đừng có làm bậy. Nhanh, Nhanh đứng dậy. Lưu Văn Nhược, bách quan ở đây, chúng ta chấm thi. Nào đến lượt ngươi là ngoại thần. Ở đây nói ba hoa, cẩn thận lột da ngươi. Ta Tử Phủ Giao, Ngọa Long Sơn, sợ gì kiếm trong miệng ngày nay. Ta Lưu Văn Nhược, Thua tâm phục khẩu phục. Tổ Dương, Là văn khúc tinh hạ phàm. không phải ta có thể sánh kịp, có hắn ở đây. Ta Lưu Văn Nhược, mãi mãi không có ngày ngóc đầu. Lão già ngươi không biết xấu hổ, ta bây giờ có thể giết ngươi. Không cần thừa tướng bận tâm, ta tự đi. Này, Văn Nhược huynh, tiên sinh khoan đã. Tiên sinh cao nghĩa sao lại như vậy? Đến phủ ta nguyện đem tất cả bản thiết kế Giao cho tiên sinh cất giữ. còn mong tiên sinh thành toàn. Tất cả bản thiết kế toàn bộ ra cho lão phu. Tiên sinh mời. Tốt, tốt quá, thật tốt. Thừa tướng, cảm ơn ngài. Đã tặng cho ta một nhân tài. Bệ hạ, vi thần cáo lui. Tổ Dương, không giết người, ta thề không làm người. Thắng bại đã phân. Đã như vậy, hôm nay Tổ Dương kiêm nhiệm 2 chức thượng thư. Lý tướng, bây giờ phải làm sao? Tổ Dương đã là 2 chức thượng thư, quyền thần chưa từng có trong triều. Nếu không trừ tiểu tử này, sẽ là họa về sau. Nguyệt Nhi, ở Tô Phủ thế nào? Để nàng ra tay đi. Tổ Dương, chỉ trách ngươi Đã chọc vào người không nên chọc. ai? Là ta. Thủ đoạn này cũng quá kém cỏi. Người xưa đều hạ độc như vậy sao? Đêm dài đằng đẵng. Bảo bối, mất ngủ à? Ta chỉ thấy chàng Một ngày không ăn gì rồi. đem cho chàng chút đồ ăn, thích uống hay không thì tùy. Chàng muốn làm gì vậy? Uống canh thôi mà. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Nhưng mà nàng xem đêm hôm thế này, Ngươi mặc như vậy thật là hấp dẫn. chị uống canh thì có gì thú vị? Hay là
Chúng ta uống chút rượu nào. Ghét quá. Đây là ta tự tay nấu cho chàng, uống lúc còn nóng. Ta về đợi chàng. Tổ Dương. Tổ Dương. Cha. Thừa tướng, thành rồi, Tổ Dương chết rồi. Cha. Lý tướng. Cha. Tổ Dương đã chết rồi. Thật sao? Thật ngàn lần thật. Ta tận mắt nhìn hắn uống. Cha. Xưa này tướng thành công ắt phải có người chết. Chỉ trách Hắn cản đường chúng ta. Nguyệt Nhi không sao. Nguyệt Nhi, con đi trước đi. Đi. Thừa tướng. Tử Hư, ngươi lập tức triệu tập quân riêng của ngươi. tập hợp tại phủ ngươi. Tối nay phát động. Tối nay sao? Sao thừa tướng lại vội vàng thế? Tổ Dương chết rồi. Nữ đế ắt sẽ nổi giận. Thay vì để phản công thì tốt hơn là đánh úp trước. Sau khi kết thúc cuộc tỉ thí ban ngày, Bệ hạ về cung. đã triệu kiến phản tướng quân. Chắc hẳn đang bàn bạc cách đối phó với ta. Tuyệt đối không ngờ ta sẽ khởi sự đêm nay. Đêm nay đại sự của chúng ta sẽ thành. Ta sẽ đi triệu tập binh lính ngay. Thông báo Đông Di, Bắc Tề, Nam An Tam Quốc Chuẩn bị xuất binh bất cứ lúc nào. đi. Vâng. Chấm đã có chút nóng lòng rồi. Đừng đùa. Một con ruồi cũng không còn. Mau dậy đi. Cha, con không hiểu. Cha bảo hạ độc lúc này. Sao lại cho nhiều thế? Nhìn xem, Như thế này thì giống cháo vừng trắng rồi. kẻ ngốc mới không nhìn ra. Con trai, bọn chúng đã có ý định giết người rồi. Hay là chúng ta đến Đại lý tự. cáo buộc chúng. Ít nhất cũng khiến chúng phải kiêng dè, không dám làm bậy nữa. Không đến đại lý tự, bây giờ con Sẽ đến gặp nữ đế. làm một phát. Ôi chao, đừng nói bậy. Người không muốn sống nữa à? Ôi cha không biết. Cô ngốc này, tối nay sẽ bị Lý tướng và Lâm Tử Hư ám sát. Đi. Ôi chao, chúng ta phải đi ngay thôi. Đợi đã. Ngươi đưa súng này cho ta. Ngươi lấy gì đây? Con. Con. Gì cũng có. Giỏi thật. Hộ giá, các ngươi là ai? Dám xông vào cung? Các người có biết không? Đây là tội chu di cửu tộc. Chu di kiều tộc gì chứ? Hôm nay chúng ta Sẽ giết. cậu hoàng đế ngươi. Giết. Bệ hạ mau đi. Chúng có chuẩn bị sẵn. Ta sẽ chặn chúng. Cẩn thận. Hoàng tỷ, Mau đi. tránh mũi nhọn của chúng trước. Đi. Không được. Chấm không thể bỏ mặc họ ở đây. Tiểu Thanh, ngươi làm gì vậy? Đừng lại đây. Đừng lại đây.
Bệ hạ, 陛下， vi thần đến cứu giá. 前来救驾啦！ Cẩn thận. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Lão Phàn, tiếp đi. Đây là thứ tốt đấy. Sau này chuẩn bị cho ta thêm vài Ngươi cái. tưởng một cây gậy chọc lò. Một tên công tử bột. Hôm nay cứu được các người sao? Kéo cung. Cái này, đây là ám khí gì thế? Không ngờ uy lực như vậy. Thứ này mà, cho tướng sĩ sử dụng, thì chẳng phải là vô địch thiên hạ. Chỉ cần kéo một cái, đã toàn diệt thích khách. Có thể phát minh ra. Cứ lợi hại như vậy. Tô Dương của là một thiên tài. Bệ hạ, Thích khách đã toàn bộ tiêu diệt. nhưng công phu của bọn chúng Giống như cấm quân kinh đô. luyện tập chiêu thức. Tô Dương, người có biết Lai lịch của những người này không? là Lâm Tử Tư và Lý Huân. Bọn chúng. Không thể chờ đợi, Bọn chúng lại như vậy. không kịp chờ đợi khai chiến. Hoàng tỷ. Hai người Bán này, nước cầu vĩnh phản tặc. chúng ta nhất định phải Tiêu đem diệt bọn sạch chúng. sẽ. Bây giờ còn chưa phải Lúc là chính thức khai chiến. chúng ta không có chứng cứ xác thực, Nếu như trực tiếp đối phó với thừa tướng. ngược lại sẽ cho hắn. Lý do làm loạn. Phản thúc, Chuyện không nên chậm trễ. ngay lập tức bắt giữ con gái Lâm Tử Tư. Cắt đứt cánh tay trái phải của Lý tướng. Tô Dương, Còn thỉnh ngươi trở về. nhanh chóng chế tạo quân bị, Thời gian. sắp không kịp rồi. Những thứ này đều không thành vấn đề. Bệ hạ, Nếu cứ như vậy, thì ta sẽ không có vợ. ngươi phải chịu trách nhiệm với ta. Bây giờ, không phải lúc nói những điều này. Vậy thì ta đi. Tiểu Thanh, chúng ta còn Có chuyện nghiêm túc phải làm. xin cáo từ. Đi. Ta muốn. Cây gậy sắt này có tác dụng gì? 我哟！ Lư Thiếu Khanh, chấm hy vọng ngươi sẽ xử lý công bằng. Tô Dương Tô đại nhân là người được bệ hạ và công chúa Yêu thích. chuyện này. Không thể có một chút vấn đề nào. Lâm Tử Tư to gan, Nuôi quân riêng. có ý định phản loạn, Mưu hại quan lại triều đình. nhân chứng vật chứng đều có. Ngươi có nhận tội không? Ta không nhận. Toàn bộ là Tô Dương vu khống. Cả thành đều biết. Hắn Tô Dương đã thèm muốn Nguyệt Nhi nhà ta từ lâu. Không cưới được. Thì vu cáo hãm hại. Xin Lư đại nhân mình xét. Ta biết ngay ngươi sẽ làm như vậy. Tô Dương, nếu có bằng chứng thì cứ đưa ra. Nếu không thì chính là vu cáo quan lại triều đình. Trật tự. Tô thượng thư, Lư đại nhân nói không sai. Hắn là mệnh quan triều đình. Nếu không có chứng cứ xác thực, sợ rằng khó phục chúng. Chắc lúc này Lý tướng đã dọn sạch mọi manh mối trong nhà ta. Ta tuyệt đối không thể thừa nhận. Tô Dương, Ngươi muốn làm gì? chẳng lẽ ngươi muốn dùng hình với ta sao? Đây là đại lý tự. Tô thượng thư, trên công đường không thể dùng hình bức cung. Ngươi đang tìm chứng cứ gì vậy? Không phải chứng cứ, nhưng có thể phán đoán lời hắn nói đúng hay sai. Mang lên. Đây là vật gì vậy?
Không phải chứng cứ, nhưng có thể chứng minh hắn nói dối. đây là vật gì vậy? Thần kỳ vậy sao? Vật này gọi là máy phát hiện nói dối. Chỉ cần nối nó vào trán phạm nhân, cổ tay và ngực là có thể Phán đoán lời phạm nhân nói. đúng hay sai. Tổ Dương, ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Ngươi đây là quấy nhiễu triều đình. Chẳng lẽ có người không dám? Thử xem thật giả sao? Lời ta nói không hề sai. Lại, sợ gì chứ? Chỉ là vật này do Tô Dương chế tạo, không đáng tin cậy. Cựu thê, thử xem. Không. Đèn xanh là nói thật, đèn đỏ nói dối. Ta sẽ biểu diễn cho mọi người xem. Xin hỏi Lâm tiểu thư, hôm nay cô mặc áo yếm đỏ à? Thật không phù hợp. Thật là sao có thể? Nguyệt Nhi, Tổ Dương, ngươi dám nhục mạ Nguyệt Nhi của ta, ta liều mạng với ngươi. Ta bóp chết ngươi. Lâm đại nhân bình tĩnh, ta bóp chết ngươi. Đồ súc sinh. Ta chỉ thử thôi. Ngươi kích động cái gì? Vợ cũ, nói đi. Phải hay không? Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Phải. Chúc các Đúng nạn vậy. nhân xem phim vui vẻ. Mời các vị xem. Đồ súc sinh. Sự thật đã bày ra trước mắt. Các vị, Còn gì để phản đối nữa không? cái này Có thể chứng minh điều gì? Đêm đó, ngươi và Lâm Nguyệt đã ở chung một phòng. biết đâu ngươi đã phát hiện ra từ lâu. Lư Thiếu Thanh, mau mau xét xử đi. Lý tướng không tin à? Vậy chúng ta thử một chuyện. Chỉ có ngài mới biết. Dám không? Ta không phải tội phạm. Dựa vào đâu mà bắt ta phối hợp kiểm tra nói dối? Lý tướng sợ không dám chứ gì. Kỹ xảo kỳ quái. Bản tướng đã muốn xem thử vật này có thể thấu hiểu lòng người thế nào. Lý tướng, theo như hộ bộ điều tra, ngài chính là khách quen Của phòng khám dưỡng sinh đường ở Kinh Thành. ngài đến đó làm gì? Tuổi tác ngày một cao, công vụ bận rộn, khớp có chút bệnh mãn tính thôi. Lý tướng vì nước vì dân, vất vả đến vậy sao? Đúng vậy, làm quan 10 năm, chưa từng nghe Lý tướng nói Có bệnh mệt mỏi nào? không hổ danh là người làm quan mẫu mực của chúng ta. Lý tướng, Đúng vậy. Lý tướng, xem ra khớp của ngài không có vấn đề gì. máy kiểm tra nói dối ở đây rồi. Ngài nói xem ngài Đang ôm hy vọng may mắn gì? Cái gì? Đó chính là vợ ta thể chất yếu, đi mua ít thuốc bổ thôi. Thỉnh thoảng bị cảm lạnh, gia súc trừ sâu, chăm sóc mẹ già, nuôi con nhỏ. gia đình bị thương, chó cưng không sinh được con. Lý tướng, người đến tuổi trung niên bất đắc dĩ, đến dưỡng sinh đường mua kỳ từ. Lý tướng, ngài không phải là thận hư chứ? Nạp thiếp hành phòng, lực bất tòng tâm. Ôi Lý tướng ơi Lý tướng, cái này không cần ghi nhớ. Ngươi, Ta hỏi cô, có phải cô đã hạ thuốc vào món canh cho ta? muốn độc chết ta? Không, không phải.
Lâm Tử Hư có phải nuôi quân riêng không? Không, không có. Lâm Tử Hư, Lý Huân, có phải muốn ám sát bệ hạ không? Cô có biết không, đây là trọng tội mưu phản, phải tru di cửu tộc. Không phải ta, không phải Ta ta. hỏi cô lần cuối, Có phải Lâm Tử Hư, Lý Huân sai cô đến giết ta không? có phải bọn chúng muốn Cất quân mưu phản không? cô trả lời cho rõ ràng, Ta còn có thể để bệ hạ. để cho nhà họ Lâm một con đường sống. Nghĩ kỹ rồi hãy nói. Ta chỉ hỏi lần cuối. Bất kể cô trả lời thế nào, Ta sẽ không hỏi lại nữa. cô cũng không có cơ hội. Phải, là ta. Lâm Nguyệt, từ nay về sau, Chúng ta hủy hôn ước. cô bị đuổi rồi. Lư Thiếu Thanh, Họ đã thừa nhận rồi. có thể kết tội rồi chứ? Cha, ta. Quân riêng là lý tướng cho ta nuôi. Đêm qua, khởi sự là ta hạ độc, là cha ta và lý tướng sai ta giết Tô Dương. Bệ hạ, cái này, hôm nay Lư Thiếu Thanh là chủ thẩm, không cần nhìn sắc mặt ta. Đã nhắc đến lý tướng, vậy thì để lý tướng Ra đối chất. đã vậy. Lý tướng, đối chất trước điện. Ngươi đã làm những gì? Nói. Lâm Tử Tư, ngươi đúng là đồ vô dụng. Tô Dương, không ngờ ngươi lại dùng chiêu này. May mà những chuyện liên quan đến Lâm phủ Đều do binh bộ chỉ thị. ta muốn xem các ngươi có thể làm gì ta. Ngô Thượng Thư, ta gọi lý tướng, Ngươi lên làm gì? cút về cho ta. Bệ hạ, đúng, là ta muốn phản. Cái gì? Ngô Thượng Thư, ngươi nói ngươi muốn phản. Ngươi có biết hậu quả của việc làm này không? Tô đại nhân, ngươi còn mặt mũi hỏi ta? Công bộ trước đó đã hứa giao nộp 10 vạn đồ chống rét, đã chậm trễ chưa nộp. Các Ta là bạn thượng đang thư bộ xem binh, phim tản kịch ngắn xuyên dù không? sao cũng là tội chết, Nên ta Chúc các nghĩ bạn xem phim vui vẻ. thì cứ phản. Nói vậy, ngươi tạo phản là vì ta sao? Đúng vậy, cũng có thể nói tất cả là do Tô Dương. ngươi ép ta. Ta, Tô đại nhân, người nhậm chức thượng thư bộ công Đã mấy ngày, vậy mà công việc tồn đọng của bộ công người cũng không biết. người có xứng với sự tin tưởng của bệ hạ không? Hôm nay ta tội lỗi tày trời, không cầu xin bệ hạ tha thứ, Nhưng mọi nguồn cơn đều tại Tô Dương. Nếu không phải vì hắn, đồ chống giết của bộ công sao lại chậm trễ mãi không đến? Lữ đại nhân, theo ý riêng ta, Tìm lý do. hoán xử đề nghị lại. Một bên là bệ hạ, Một bên là lý tướng. ngài. Phải cân nhắc kỹ. Chuyện này hệ trọng, nhưng không quan trọng bằng tính mạng của tướng sĩ ngoài tiền tuyến. Bản quan quyết định. Đưa Lâm Tử Hư, Lâm Nguyệt, Ngô Thượng Thư Vào đại lao, đợi Tô Thượng Thư hoàn thành 10 vạn đồ chống rét thì tái thẩm. Người chính là đồ hèn nhát. công chúa A. Hạ quan thực sự lo lắng cho. Những tướng sĩ đang chịu khổ chịu lạnh. Người còn nói đừng chạy. Phản thúc, Lý Huân này rõ ràng là Kéo đang dài thời gian, nếu hắn ta trốn khỏi kinh thành và cấu kết với nước khác thì hậu quả. không thể tưởng tượng nổi. Nhưng bây giờ 10 vạn vật dụng chống rét này làm sao có thể Trong thời gian ngắn như vậy, lấy ra được? Nếu không có tội danh tự ý bắt Lý tướng, sợ rằng Bách quan sẽ làm loạn. bệ hạ, Nếu không có chuyện gì, ta cũng cáo lui. Ê, Tô Dương, ngươi biết Lý Huân nếu trốn khỏi kinh thành sẽ có. hậu quả gì không? Cấu kết với bên ngoài, trực tiếp chiếm kinh thành. Ta nói,
Ta chỉ muốn sống mấy ngày tháng bình yên. Sao cứ gây chuyện cho ta? 哎， Hiền chất à, người đã biết. Sao lại không lo lắng chút nào? Phan tướng quân à, ngài cứ yên tâm. Thiên hạ này sẽ không loạn. 10 vạn đồ chống rét. Đêm nay có thể hoàn thành. Hắn ta không chạy thoát được. Cái gì? Đêm nay 5-6 canh giờ có thể hoàn thành. Hiền chất à, ta biết người có bản lĩnh lớn, Nhưng đó là 10 vạn món đồ. nếu như ngày mai Triệu Quần Thần về thẩm vấn lại, ngươi vẫn không hoàn thành, Đó chính là tử tội. chúng ta cũng không bảo vệ được ngươi. Nếu như bảo ta một đêm Lấy ra 10 vạn áo lồng vũ, thì đúng là hơi khó, nhưng 10 vạn đồ chống rét. thì vẫn rất đơn giản. Đi đây. Các người cẩn thận một chút. Chiếc dương này Là chân tích của thánh thơ. lũ vô dụng các ngươi. Cút. Lý tướng, Lý tướng, Lý tướng, vệ binh thành Đã lo lót xong xuôi rồi. bất kể thế nào, hôm nay nhất định phải giúp ta giữ Tô chân. Dương, Nữ đế ngu muội, đợi khi ta trốn khỏi kinh thành, nhất định sẽ không quên công lao của chư vị. Ngày nào phá thành, nhất định phong hầu bãi tướng. Lý tướng cứ yên tâm. Hiện giờ quốc khố trống rỗng, 10 vạn đồ chống giết đó, 御寒之物， dù cho một năm hắn cũng chưa chắc làm được. Đến khi hắn hoàn thành, sợ rằng quân đội đã đến trước cửa thành. Vậy thì chúng ta xin chúc mừng Lý tướng. À không, là bệ hạ. Tổ Dương, cuối cùng người vẫn thua một nước cờ. Lần gặp mặt sau chắc chắn sẽ khiến ngươi phải trả giá. Lý đại nhân, Tô thượng thư đã hoàn thành 10 vạn đồ chống rét. Theo lệnh của thứ sử đại lý tự. Xin mời đến đại lý tự thẩm vấn. Gì cơ? Thật không ngờ, chỉ trong một đêm. Điều này làm sao có thể được? Sao lại nhanh chóng mở phiên tòa thế này? Ôi đại nhân, Ngài hãy nhanh lên, chết sớm hay chết muộn, nó cũng phải chết thôi. Ta đã nói rồi. Tô Dương thượng thư à, ngươi cần hoàn thành. 10 vạn đồ chống rét. Sau đó chúng ta sẽ Ngươi thẩm đang vấn. làm gì vậy? Sáng nay Tổ Dương đã đến. tin ta và hoàng tỷ 10 vạn đồ chống rét tự nhiên đã hoàn thành. Công chúa đừng đùa. Người biết Mình đang nói gì không? đó là 10 vạn đồ chống rét à? đừng nói một đêm, mà là một năm cũng không làm xong. Ta nói hắn làm xong thì là làm xong. Tiểu Thanh, bình tĩnh nào. Tuy Tô Dương đã bảo đảm, nhưng chuyện này Thật sự khó tin. chờ thêm chút nữa. Để tránh rắc rối, Có tiền thì ma cũng phải làm. Đừng nói là 10 vạn, mà là 10 vạn nữa. Phiên tòa hôm nay cũng kịp. Biết người Tô Dương có tiền, nhưng nếu khoác lác không đưa ra được, Các nạn nhân đang xem làm phiền phim nhiều tại đại thần kịch như vậy, ngắn xuyên không. còn khiến bệ hạ đích thần đến. Chúc các nạn nhân xem thì phim ngươi vui vẻ. có thể phải chết trước ta. Ngươi yên tâm, Lý tướng, ngươi sẽ không sống sót qua hôm nay. Tổ Dương, ngươi ăn nói bừa bãi, đe dọa thừa tướng đương triều. Những lời này ta đều nghe thấy. Ngô thượng thư, ngươi thật là hai mặt. Hắn đe dọa ta trước, ngươi không đứng ra. Được rồi, ta cũng là thượng thư hai bộ. Ta không phải là quan lại triều đình sao? Ta không muốn đôi co với kẻ vô lại như ngươi. Tâu bệ hạ, bộ binh của thần đến giờ vẫn chưa nhận được bất kỳ đồ chống giết nào. Tô Dương hoàn toàn đang lừa quân. Tô Dương, Ngươi thật là vô pháp vô thiên. đầy triều văn võ, thậm chí cả bệ hạ cũng dám lừa. Không giết, Không đủ để chút giận. là người thì đều có thể nhìn Một ra. đêm, Là 10 vạn đồ vật. ngươi cho rằng Tô Dương là thần tiên sao? Tô thượng thư à, Nếu có thì hãy lấy ra. nếu không thì mau chóng chịu tội. Ngươi xem tình hình hiện tại, ta thật sự không thể ở lại. Lư Thiếu Thanh, ngươi còn do dự gì nữa? Bộ binh không nhận được đồ vật. Tô Dương hắn chính là đang khiêu khích Luật pháp đại lương, Tô Dương, mau chóng để bộ công chuyển đồ ra khỏi kho. giao cho bộ binh kiểm kê. Còn kịp. Bệ hạ, Đồ vật ta có.
Nhưng hiện tại ta còn chưa thể giao cho bộ binh. Không thể giao cho bộ binh của ta. Người muốn tạo phản sao? Tô Dương, chỉ là đang kéo dài thời gian. Ta thấy người căn bản là Chưa làm ra được gì. được lắm Tô Dương à. Người đáng bị thiên đao vạn của. Tính mạng binh lính sao có thể coi như trò đùa? Bệ hạ, Thần đề nghị chảm lập tức Tô Dương không tha. Khoan đã. Mười vạn vật dụng chống rét ở đây. 刘文若， Lưu Văn Nhược, người mới vừa bị cách chức, đã theo Tô Dương trở thành chó săn của hắn. Ngô Thượng Thư, mắt chó của ngươi nhìn người thật thấp. không biết. Tô Thượng Thư là thiên nhân hạ phàm. Một ngày nào đó, Người nhất định sẽ hối hận. Lưu Thượng Thư này chỉ theo Tô Dương vài ngày đã định đoạt hắn, xem ra là rất đói rồi. Quỷ thủ Lưu Văn Nhược Thật sự phải nương nhờ người khác. trở thành chó trung thành của người khác Thật khiến người ta thở dài. cũng tốt hơn mấy người. Giúp kẻ khác làm điều ác. Tô Thượng Thư Không chỉ giữ kiêm nhiệm 2 bộ, mà còn là sư phụ của Lưu Mỗ. Năng lực của hắn mạnh hơn các người gấp trăm ngàn lần. Khiêm tốn, khiêm tốn, khiêm tốn. Văn Nhược à, ngươi hãy nói cho mọi người biết 10 vạn đồ chống giết đó ở đâu? để ta chết một cách rõ ràng. Vật này tên là Bảo Bảo Ấm. Đã làm xong 10 vạn cái, tích trữ tại kho quốc gia của Bộ Công. Đây không phải là cái bao sao? Làm sao chống chọi được cái lạnh? Mặc dù trong lịch sử thực sự có dùng đất sét, vỏ cây nhồi vào áo bông để chống rét, nhưng ngươi và Tô Dương chơi trò khôn ngoan, chơi quá đà rồi. Tô Dương, hai người các ngươi có phải bị mất trí rồi không? Thứ này, như thừa tướng nói, rõ ràng chỉ là một đống cát. À, Ngô Thượng Thư, này làm sao vậy? Này, Tiểu Thanh, họ kinh ngạc quá. Có chuyện gì xảy ra vậy? Ta cũng không rõ. Nhưng Tô Dương hình như vẫn luôn làm ra những Kỳ thứ. quái. Lý Thừa Tướng, ta đã nói rồi, Ngươi sẽ không sống sót qua hôm nay. ngươi còn ngây ra đó làm gì? Rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Lý Thừa Tướng, Ta, cái này, thứ này, hình như thực sự có thể giúp binh lính chống rét. Ngươi, thứ phản bội, ta giết chết ngươi. Đây là thứ gì mà lại có thể phát nhiệt? Liêu kỹ sư, hãy để thừa tướng chết một cách minh bạch. Vâng, mang đồ của ta lên. 抬上来！ Bệ hạ hãy xem. Thứ này được làm từ bột sắt. Xé lớp keo, bột sắt và axi sẽ xảy ra phản ứng hóa học. sắt bị ăn mòn sẽ phát nhiệt, do đó tạo ra nhiệt lượng. Thứ này Có thể sản xuất hàng loạt. đàn ông dùng Có thể chống rét. phụ nữ dùng có thể. Giảm bớt những ngày khó chịu hàng tháng. Tiểu tử tốt, học nhanh thật, quả là một kỹ sư bẩm sinh. Quá khen, quá khen. 10 vạn bảo bảo ấm Hiện đã làm xong. đang chờ giao hàng. 10 vạn cái đã làm xong, đang chờ giao hàng. Lư Thiếu Thanh, hiện nay 10 vạn đồ chống rét đều đã có thể xét xử Lý Huân tội mưu phản. Cái này, người mà không xét xử chính là kháng chỉ. Lư Ái Khanh, Con chần chừ làm gì nữa? Phan tướng quân còn có quân vụ trong người, Cẩn thận hắn trị người tội. chỉ hoãn quân cơ. Người dám định tội ta, ta nhất định sẽ khiến Lư thị Diệt vong. cả nhà chết hết. Các nạn nhân đang xem phim tản kịch ngắn xuyên không. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Bệ hạ, hắn.哎呦，大人， Người mau ra quyết định 决 đi. 定吧。 Đại nhân. Bản quan phán, thừa tướng Lý Huân
tội mưu phản, đưa vào tử lao, ngày mai giờ ngọ. Xử trảm. Đừng. Lý Huân nắm giữ triều chính nhiều năm, hiện nay lại cùng Lâm Tử Hư ngầm câu kết, mưu đồ tạo phản. Ai trong các ngươi dám cầu tình cho hắn, sẽ chu di cửu tộc. Đưa đi. Tổ Dương, ngươi sẽ không chết tử tế. Ta nhất định sẽ băm vằm ngươi thành muôn mảnh. Băm vằm thành muôn mảnh. Tô Dương, người cuối cùng cũng tới. Vừa rồi Lý Huân, mặt mày xanh lét. Tô Dương, ngươi sao vậy? Trông có vẻ không vui. Bệ hạ, nội loạn đã trừ, ngoại xâm Tô Dương đã giải quyết. Không ngờ ta phạm trọng ra rồi, mà vẫn được thấy đại lương tái thiết đỉnh cao. Tô Dương tài hoa xuất chúng, nếu như có thể cùng bệ hạ. Phản thúc, đừng trêu đùa chấm nữa. Bệ hạ không muốn, vậy thì không bằng ban hôn cho chúng ta đi. Tô Dương, người nói Giữa xem. ta và Hoàng tỷ, ngươi chọn ai? Ta à? Ta không chọn ai cả. Này, ngươi. Này, ta và Hoàng tỷ, ngươi đều không ưa. Hiền chất, chuyện này không thể đùa được. Chuyện này vẫn chưa xong đâu. Lý Huân bây giờ chắc đã bỏ trốn rồi. Ngươi nói gì? Lý Huân hắn chạy rồi. Đợi đã, đừng hoảng. Ta đã sớm cài định vị vào người chúng. Chúng bây giờ chắc đã gần tới Bắc Tề rồi. Thật sự để Lý Huân chạy thoát, đến lúc đó Hắn liên lạc với Bắc Tề các nước. ngày tốt lành của ta không còn nữa rồi. Nếu hắn thực sự Sống sót trốn thoát, tình hình nước Đại Lương ta sẽ bị các nước khác nhìn thấu suốt, mọi hành động của triều đình trong tương lai. đều sẽ bị khống chế. Chuyện quan trọng như vậy, sao ngươi không nói sớm? Vì không cần thiết. Chỉ có như vậy mới có thể giải quyết triệt để. Ý ngươi là sao? Ngươi sẽ không nghĩ rằng Định tội hắn, là có thể bắt được hắn chứ? chức thừa tướng quá cao. Trên triều đình có bao nhiêu người ủng hộ hắn, Người không biết sao, nhưng bây giờ khác rồi. hắn là trọng phạm. Cộng thêm tội phản quốc, Như vậy thì dễ xử lý rồi. chỉ cần bắt được hắn, miệng lưỡi của quần thần Không phải là bị chặn lại sao? đi. Hiền chất,哎， người định đi bắt Lý Sợ Huân. là không kịp rồi. Nhà hắn, ta nhớ là nuôi Ngựa một trên mồ con, hôi máu, để thân vệ của ta đi truy đuổi. 100 bước, Cho dù để hắn chạy trước, 19 bước, Vino của ta cũng đuổi kịp. Tổ Dương, hắn lại lấy thứ đồ chơi gì nữa vậy? Lý thừa tướng. Luyện tập cơ thể à? Tổ Dương, Ta và ngươi không đội trời chung. thừa tướng, 跟你不共戴天。 Ngươi sẽ không thật sự nghĩ ngươi có rằng thể chạy thoát khỏi tay ta chứ? Tổ Dương, tài năng của ngươi cao ngất Làm trời. hoàng đế ai mà chẳng giống nhau. Chỉ cần ngươi thả ta, ta sẽ chia đôi thiên hạ với ngươi. Ta không muốn làm hoàng đế, Ta chỉ muốn ở đây, trong thái bình thịnh thế hưởng phúc. nhưng ngươi cứ nhất quyết gây chuyện với ta. Rốt cuộc ngươi muốn thế nào? 导师， Ta vốn định an an ổn ổn làm Nhưng một ngươi- tên công tử bột, ngày ngày khiến thiên hạ đại loạn. Gây phiền phức cho ta. Ngươi không chết, ngày tháng của ta không được thoải mái. Ngươi không được giết ta. Người Bắc Tề đã đến, Đại Lương ắt bại. Giữ ta lại, chúng ta đều có thể Bắc sống. Tề đây là muốn khai chiến à? Tốt lắm, đánh một trận là thiên hạ thái bình. Đến đây, 30 năm tận tâm mưu kế, từ tiên hoàng đến nữ đế, nhọc lòng tích lũy dấu tài trong mình. Nhìn thiên hạ này sắp đến tay rồi, không ngờ bị ngươi phá hỏng. Tổ Dương, chỉ cần ngươi thả ta, chuyện gì cũng có thể bàn. Thả ngươi, tốn 30 năm tự đào hố chôn mình, cả đời này, ta cũng mới thấy lần đầu. nếu không phải vì ngươi, Ta đã sớm là chủ thiên hạ này rồi. Ngươi không thể. Ta hiểu rồi. Ngươi, Tô Dương, cũng muốn ngồi trên long ỷ làm hoàng đế. Có sướng gì đâu. Hãy tha cho ta.
Ta già rồi. Ta chỉ muốn tìm một nơi để dưỡng già. Được không?要 Ngươi muốn làm hoàng đế? Chẳng lẽ trên đại tề này không có? Người có. Dã tâm như người Dã sao? tâm của ngươi không trừ bỏ. Thì ta không thể yên ổn một ngày nào. Hãy tha cho ta. Hãy tha cho ta, tha Tạm cho biệt. ta, tha cho ta. May mà có áo chống đạn. Các nạn nhân đang xem phim tại kịch ngắn xuyên không. Bách bộ xuyên dương. Chúc các nạn nhân xem phim vui vẻ. Hỏa lực của địch hơi mạnh. Gọi không quân yểm trợ. Gọi không quân yểm trợ. Đại tướng quân. Các người đến rồi. Sao giờ mới đến? Vô dụng. Ta vô dụng. 15 vạn người. Đánh 2 vạn người mà không thắng Ngươi có nổi. biết đánh trận không? Nếu không phải vì ngươi phá hỏng đại sư, Thiên hạ này đã sớm đoạt được rồi. còn mặt mũi nói ta. Tổ Dương, ta cho ngươi 2 con đường. Làm nô lệ cho Bắc Tề. Hoặc chết. Nói gì vậy? Nhỏ quá. Ta không nghe thấy gì Thác cả. Bạt Liệt. Ngươi còn do dự Mau gì giết hết nữa? bọn chúng đi. Tổ Dương không chết, Đại Lương sẽ không mất. Đồ vô dụng. 不会玩。 Con tưởng thật. Chúng ta đến đây để Tổ cứu Dương. ngươi. Quy thuận ta, đánh chiếm Đại Lương. Ta sẽ phong ngươi làm hoàng đế. Quân Bắc Tề của ta đang ở sau ta 20 dặm. Hoàng đô. Chỉ cần giơ tay là diệt. Phản thúc. Trước đây ở Dưỡng Tâm Điện đã hứa Để với bệ ta hạ cùng Tiểu Thanh làm vợ ta. Còn giữ lời không? Bệ hạ và công chúa đã sớm đem lòng yêu ngươi. đến lúc đó ngươi tự chọn đi. Nghe rõ chưa? Hoàng đế Đại Lương đã là vợ ta, dám động đến cơ nghiệp của vợ ta. Hỏi khẩu súng trong tay ta. Có đồng ý không? Không uống rượu mời thì uống rượu phạt. Ngày mai đại quân của ta. Nhất định sẽ san bằng. Hoàng đô Đại Lương. Cho ngươi một cơ hội. Thua. San bằng Hoàng đô. San bằng Hoàng đô. San bằng Hoàng đô. Này. Sao ngươi còn tâm trạng ăn uống Đang thế? đánh nhau kia mà. Xem kịch à? Không phải mọi người đều đang chờ con trai ta Tô Biểu Dương. diễn sao? Nói lại nữa. Công chúa, cô nói chuyện với ta khách sáo một Ta chút. có thể là Cha vợ tương lai của cô. Tô Dương có nắm chắc không? Quân sĩ Bắc Tề khí thế hừng hực, nhưng quân cấm vệ trong thành chỉ có 5 vạn. Trận chiến hôm nay sẽ quyết định tương lai mấy chục năm Thái Bình. Thần. Sẽ chiến đấu đến giọt Nhưng máu Tô cuối Dương cùng. hiền chất. Để ta giúp cháu quay một đoạn Để video. đăng lên Facebook. Cũng không cho ta ra chiến trường, nhưng 也不让我上战场， ta lại không Ta thấy tưởng- ai. 又见不着人呢。 Tô Dương là một nhân vật lợi Hóa hại, ra chỉ là một kẻ đào ngũ. Hoàng đế Đại Lương. Xuống đây làm nô lệ cho ta. Ta có lẽ Sẽ tha cho dân chúng đại trong tướng thành. quân dẫn hoàng đế về Đại Tề. Nhất định sẽ lưu danh sử sách. Hoàng đế này vẫn là một cô nương. Đại tướng quân đừng Đau lòng vì cô ta. phải để nữ đế này Trông thấy tận mắt. sự dũng mãnh của Bắc Tề Tô chúng ta. Dương, rốt cuộc ngươi chạy đi đâu rồi? Hiền chất à? Rốt cuộc ngươi muốn ta quay? Thứ gì vậy? Vợ, ta ở trên đầu nàng. Tiếng động này là gì? Lớn quá. Ngựa của ta thế mà 4 bỏ trốn. Súc sinh. Ta giết chết người. Ngọn núi phía trước kia là gì vậy? Ôi mẹ ơi. Đi đi đi. 娘啊！ You say, you say, you say, you say, you say, you say, you say. I want to tell you. Say, you
Tổ Dương, người nói nhanh đi. Ta với Tiểu Thanh, Rốt cuộc người chọn ai? khó quá. Không phải ta đã xiên không rồi sao? Ta không thể. Chọn cả hai sao? Tất nhiên là không được. 因为你而展开。